안녕하세요. Dạ, xin chào ạ. 반갑습니다. Rất vui được gặp mọi người ạ. 귀한 발걸음 해주셔서 감사합니다. Cảm ơn mọi người ngày hôm nay đã đến đây ạ. 일하고 또 공부하고 오시느라 피곤하셨을 텐데요. Bởi vì phải làm việc rồi và đi học nữa, nên chắc là mọi người cũng rất là mệt. 이렇게 성경을 배우기 위해서 발걸음 해주셔서 너무나 감사드립니다. Nhưng mà rất là cảm ơn mọi người đã đến đây để nghe lời của Chúa ạ. 이번 한 주 성경 강연회를 통해서 여기 계신 모든 분들이 하나님의 사랑을 온전히 깨달으셨으면 좋겠습니다. Và tôi hy vọng rằng thông qua đợt hội thảo Kinh Thánh lần này thì tất cả mọi người ở đây đều có thể nhận biết ra tình yêu thương của Chúa và đón nhận được tình yêu thương trọn vẹn của Chúa. 네, 저희 교회는 아무것도 여러분들에게 요구하지 않습니다. Và hội thánh của chúng tôi thì không có đòi hỏi và yêu cầu mọi người bất cứ một điều gì đâu ạ. 안심하셔도 돼요. Để mọi người an tâm được ạ. 말씀만 잘 들어주시면 좋겠습니다. Chỉ cần mọi người lắng nghe bài giảng thật tốt, thật chăm chú là được ạ. 그러면 잠깐 하나님께 기도하고 시작하겠습니다. Chúng ta cùng cầu nguyện với Chúa để bắt đầu nhé. 우주 만물을 창조하신 하나님 참으로 감사드립니다. Chúng con thật lòng dâng lời cảm tạ Chúa là đấng đã sáng tạo ra vũ trụ và muôn vàn vạn vật. 이번 한 주간 하나님의 말씀인 성경을 배울 수 있도록 기회를 허락해 주심을 감사드립니다. Chúa ơi, chúng con dâng lời cảm tạ Chúa vì lần này Ngài đã ban cho chúng con có cơ hội được học về sách Kinh Thánh là lời của Chúa thông qua đợt hội thảo lần này. 모든 사람이 하나님의 사랑을 깨닫기 원하시는 하나님 도와주시옵소서. Đức Chúa Trời là đấng mong muốn tất cả mọi người đều nhận được sự cứu rỗi và nhận biết chân lý. Nguyện xin Chúa hãy giúp đỡ chúng con. 말씀 전하는 자와 통역하는 자의 입술을 주관하여 주셔서 오직 하나님의 말씀만이 명확하고 정확하게 선포될 수 있도록 함께하여 주시옵소서. Nguyện xin Chúa Ngài cũng ở cùng và ở trên môi miệng, chủ quản môi miệng của người truyền giao lời của Chúa cũng như người thông dịch lời của Ngài để chỉ có lời của Chúa được truyền giao và truyền đạt một cách chính xác rõ ràng. 말씀 듣는 모든 분들의 마음을 붙잡아 주셔서 하나님의 말씀을 바르게 이해하고 또 받아들이실 수 있도록 함께하여 주시옵소서. Nguyện xin Chúa cũng ở cùng và nâng đỡ tấm lòng của tất cả những người nghe để tất cả những người nghe ở đây có thể lắng nghe và hiểu được lời của Chúa. 오늘 이 말씀의 시종도 오직 하나님께만 의지합니다. Thì giờ đầu cho đến thì giờ cuối của bài giảng ngày hôm nay, chúng con cũng chỉ xin nương cậy nơi Chúa. 저를 언제나 사랑하시는 예수님 이름으로 기도드렸습니다. Đức Chúa Giêsu là đấng lúc nào cũng yêu thương chúng con và chúng con thành tâm cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. Amen. 이 아멘이라고 하는 뜻은 저도 그렇게 되길 원합니다. 저도 그렇게 생각합니다라는 뜻이에요. Cái từ Amen thì có ý nghĩa là tôi cũng mong muốn được thành như thế vậy và tôi cũng nghĩ như thế vậy đấy ạ. 예, 성경을 찾는 시간을 아끼기 위해서 앞에 TV에 성경 말씀을 띄워드리겠습니다. Và để có thể tiết kiệm cái thời gian chúng ta mở và tìm sách Kinh Thánh á, thì thầy sẽ chiếu hết những cái câu Kinh Thánh đó lên trên màn hình TV ạ. 첫 번째 말씀 같이 한번 읽어보겠습니다. Câu Kinh Thánh đầu tiên chúng ta cùng đọc với nhau nhé. 하나님이 우리를 사랑하시는 사랑을 우리가 알고 믿었노니 하나님은 사랑이시다. 여러분 여기 여러분이 좋아하시는 단어 보이십니까? Không biết là ở đây mọi người có nhìn thấy cái từ mà mình thích không ạ? 네, 빨간색으로 이미 표시가 되어 있습니다. Tại vì đã được tô màu đỏ rồi đấy ạ. 네, 우리는 사랑을 좋아합니다, 그죠? Chúng ta thì thích yêu thương đúng không ạ? 우리는 사랑을 주고받을 때 행복합니다. Chúng ta sẽ cảm thấy hạnh phúc khi mà chúng ta yêu thương và được yêu và trao đi tình yêu ạ. 우리는 사랑받을 때요 굉장히 행복해요. Khi mà chúng ta được yêu thì chúng ta cảm thấy rất là hạnh phúc ạ. 아내는 남편의 사랑을 받을 때 행복합니다. Người vợ thì sẽ cảm thấy hạnh phúc khi mà nhận được tình yêu từ người chồng ạ. 남편은 아내로부터 사랑을 받아야 행복합니다. Rồi người chồng phải được vợ yêu thì mới hạnh phúc ạ. 자녀들은요 부모님의 사랑을 받을 때 그 사랑을 깨달을 때 행복을 느낍니다. Và con cái khi mà chúng đón nhận được tình yêu của bố mẹ rồi cảm nhận được tình yêu đó thì nó sẽ cảm thấy hạnh phúc ạ. 그 사랑을 아는 사람은요 굉장히 힘있게 행복하게 이 땅을 살아갈 수 있습니다. Người nào mà đón nhận được tình yêu thương thì người đó sẽ có thể đón nhận được sức mạnh và sống hạnh phúc ở trên đời này ạ. 어떤 며느리가 시댁에 살고 있습니다. Và có một cô con dâu này thì sống ở nhà chồng ạ. 시부모님이 사사건건 간섭을 해요. Và bố mẹ chồng thì can thiệp vào từ những cái thứ rất là nhỏ nhặt ạ. 시누이가 시부모 편을 들면서 또 참견을 합니다. Rồi chị chồng thì lại đứng về phe của bố mẹ chồng rồi soi mói cô con dâu này ạ. 삶이 정말 피곤하겠죠.
Và cuộc sống của cô con dâu này thì chắc là rất là khổ sở đúng không ạ? 근데 그 여인의 남편이요, 아내를 정말 사랑해줘요. Nhưng mà người chồng của cô con dâu này thì rất là thương vợ mình ạ. 그러면 그 아내는 남편의 사랑 때문에 그 시집살이의 어려움을 견딜 수 있습니다. Thế thì cô con dâu này nhờ có cái tình yêu của người chồng đó mà có thể khắc phục được và khắc phục được cái cuộc sống khó khăn ở nhà chồng đúng không ạ? 결혼 안 하신 분들이 계셔서 좀 멀뚱멀뚱한 것 같습니다. Những ai mà chưa kết hôn thì cũng chưa hiểu được cái điều này ạ. 아무튼 그렇습니다. Nói chung là như thế vậy ạ. 우리가 사랑받을 때 행복하고 사랑받을 때 이 세상을 힘차게 살아갈 수 있습니다. Khi mà chúng ta được yêu thì chúng ta sẽ cảm thấy hạnh phúc, và khi mà chúng ta được yêu thì chúng ta có thể sống mạnh mẽ ở trên đời này ạ. 저희가 이번 성경 강연회 때 전해드릴 내용은 바로 하나님의 사랑입니다. Và nội dung mà chúng tôi muốn truyền đạt cho mọi người thông qua đợt hội thảo lần này đó chính là tình yêu thương của Đức Chúa Trời ạ. 하나님이 우리를 사랑하시는 사랑을 우리가 알고 믿었노니. Chúng ta nhận biết và tin vào tình yêu thương của Đức Chúa Trời đối với chúng ta. 여러분, 하나님께서 여러분을 얼마나 사랑하시는지 아십니까? Mọi người có biết được rằng Đức Chúa Trời yêu thương mọi người dường bao không ạ? 알면요, 믿을 수밖에 없습니다. Khi mọi người biết rồi thì mọi người không thể không tin ạ. 그 하나님의 놀라운 사랑 앞에 저희는 정말 감복할 수밖에 없습니다. Và trước cái tình yêu thương lớn lao đó của Đức Chúa Trời thì chúng ta không thể nào không khuất phục được ạ. 네, 그 사랑을 전해드릴 거예요. Và tôi thì sẽ truyền giao tình yêu thương đó cho mọi người ạ. 여러분들이 이 세상을 살아가실 때 정말 행복하실 겁니다. Và khi mà mọi người nhận biết được tình yêu thương đó rồi thì mọi người sẽ có thể sống thực sự hạnh phúc ở trên đời này ạ. 이런 책이 있더라고요. Và tôi thấy là cũng có cái cuốn sách như thế này ạ. 제목이 되게 마음에 와닿습니다. Và cái đề mục của cuốn sách này thì rất là thấm vào tấm lòng của tôi ạ. 네, 사실은 사랑받고 싶었어. Thật ra là vì tôi muốn được yêu. 자, 책 광고를 하는 건 아닙니다. Không phải là tôi đang quảng cáo cái sách này đâu nhá. 이 문구가 너무 좋았어요. Mà tôi thấy cái câu ở đây thì rất là hay ạ. 우리는 사랑받고 싶지 않습니까? Chẳng phải là chúng ta muốn được yêu hay sao ạ? 사랑은 받아도 부족해요. 충분하지 않아요. Tình yêu thì dù có liên tục được nhận tình yêu đi chăng nữa thì cũng không thấy thỏa mãn và luôn thấy thiếu ạ. 근데 우리가 정말 알아야 될 것은 바로 창조주 하나님이 우리를 얼마나 사랑하시는지 그걸 알아야 되는 겁니다. Nhưng mà cái điều mà chúng ta cần phải biết đến đó chính là việc đấng sáng tạo đã tạo ra vũ trụ này yêu thương chúng ta dường bao ạ. 그러면 그 어떤 어려움도 극복할 수 있습니다. Thế thì khi mọi người đã biết được tình yêu thương đó rồi thì dù là có khó khăn như thế nào đi chăng nữa thì mọi người vẫn có thể vượt qua được ạ. 여기 아이가 있습니다. Ở đây có một đứa trẻ ạ. 아이는 왜 이러고 있을까요? Tại sao đứa trẻ này lại như thế này ạ? 이 아이는 엄마를 잃었습니다. Bởi vì đứa trẻ này đã mất mẹ của mình ạ. 엄마가 너무 그리웠어요. Và rất là nhớ mẹ ạ. 그래서 땅에 엄마를 그렸습니다. Thế nên đứa trẻ này đã vẽ hình ảnh của mẹ lên trên mặt đất ạ. 아이가 어디에 누워 있어요? Đứa trẻ bây giờ đang nằm ở chỗ nào vậy ạ? 어머니 마음에요. Đang nằm ở trong chỗ lòng của mẹ đúng không ạ? 엄마 사랑이 너무 그리운 거예요. Đứa trẻ này rất là nhớ tình yêu của mẹ ạ. 이 아이에게 무엇을 주면 이 아이가 행복해질 수 있을까요? Phải đưa cái thứ gì cho đứa trẻ này thì nó mới cảm thấy hạnh phúc ạ? 장난감이요? Có phải là đồ chơi không ạ? 과자요? Có phải là bánh kẹo không ạ? 돈이요? Có phải là tiền không ạ? 아니에요. Không ạ. 그 어떤 걸 줘도 이 아이는 만족하지 않을 겁니다. Dù có đưa cho đứa trẻ này cái thứ gì đi chăng nữa thì nó cũng không cảm thấy thỏa mãn ạ. 그런데 이 아이가 Tuy nhiên ạ, 어머니를 정말 만나서 그 어머니 품 안에 안길 때요. khi mà đứa trẻ này thực sự gặp lại mẹ của mình rồi được ôm trong lòng của mẹ 이 아이는 정말 행복할 겁니다. thì đứa trẻ này sẽ trở nên hạnh phúc nhất ạ. 우리 사람이 그래요. Con người chúng ta là như thế vậy ạ. 우리가 정말 알아야 될 것은 창조주 하나님이 우리를 얼마나 사랑하시는지 그 사랑입니다. Điều mà chúng ta cần phải biết đó là đấng tạo hóa đã sáng tạo ra vũ trụ này đã yêu thương chúng ta như thế nào ạ. 하나님은 사랑이시라. Đức Chúa Trời là tình yêu thương ạ. 이번 성경 강연의 결론을 미리 말씀드릴게요. Và tôi sẽ nói trước cái kết luận của hội thảo Kinh Thánh lần này ạ. 결론을 미리 말씀드리지 않으면요, 불안해하시는 분들도 계셔요. Bởi vì nếu như mà không chia sẻ trước cái kết luận thì cũng có những cái người mà cảm thấy bất an ạ. 무슨 얘기를 하려고 저러지? Không biết là muốn nói cái gì mà lại cứ nói miết như thế vậy. 이 성경 강연의 결론입니다. Đây chính là kết luận của hội thảo Kinh Thánh lần này ạ. 여러분 이분이 누군지 아세요? Mọi người có biết vị này là ai không ạ? 예수님이세요. Đó chính là Đức Chúa Giêsu ạ. 예수님 들어보셨죠? Chắc là mọi người đã từng nghe qua danh Chúa Giêsu rồi chứ ạ? 성탄절은 예수님이 이 땅에 오신 날을 기념하는 날입니다. Ngày lễ Giáng sinh đó chính là ngày kỷ niệm Đức Chúa Giêsu đến trên thế giới này ạ. 그러면 그 예수님이 왜 오셨을까요? Nếu vậy thì tại sao Đức Chúa Giêsu đó đã đến trên thế giới này ạ?
우리 때문에 오셨어요. Chúa đã đến vì chúng ta đấy ạ. 읽어주세요. Nhưng Đức Chúa Trời bày tỏ lòng yêu thương của Ngài đối với chúng ta. Khi chúng ta còn là tội nhân thì Đấng Christ đã chết thay cho chúng ta. 우리가 아직 죄인 되었을 때에 Khi chúng ta còn là tội nhân ạ. 죄하면 생각나는 거 있으시죠? Nhắc đến tội lỗi thì chắc là mọi người cũng nhớ ra cái gì đó đúng không ạ? 예, 우리는 죄 때문에 죄책감이 있습니다. Chúng ta thì có cái tấm lòng cảm thấy tự trách bản thân mình bởi vì cái tội lỗi mình phạm ạ. 우리가 살아있는 동안에 반드시 해결해야 될 문제가 이 죄 문제예요. Và trong lúc mà chúng ta còn sống á, thì có cái vấn đề mà chúng ta nhất định cần phải giải quyết, đó chính là vấn đề về tội lỗi ạ. 근데 하나님께서 하나님의 아들 예수님을 이 땅에 보내주셨어요. Nhưng mà Đức Chúa Trời Ngài đã sai con một của Ngài là Đức Chúa Giêsu đến trên thế giới này ạ. 그 예수님이 우리 때문에 죽으셨어요. Và Đức Chúa Giêsu đó đã chết vì chúng ta. 우리의 죄값을 치러주시려고요. Ngài đã chết như vậy để giải quyết hết mọi tội lỗi của chúng ta. 그 예수님은 하나님의 아들이십니다. Và Đức Chúa Giêsu đó chính là con trai của Đức Chúa Trời ạ. 사람이 아니셔요. Không phải là con người ạ. 하나님께서 그 예수님을 우리에게 보내주셨어요. Đức Chúa Trời đã sai Đức Chúa Giêsu đó đến với chúng ta vì chúng ta. 예수님은 우리 죄값을 치르시기 위해서 대신 죽으셨어요. Và Đức Chúa Giêsu đã thay chúng ta mà chết trên thập tự giá để chuộc tội cho chúng ta. 그렇게 하나님께서 우리를 얼마나 사랑하시는지 확실히 증거하셨습니다. Và Đức Chúa Trời đã yêu thương chúng ta đến mức như thế nào thì điều đó đã được chứng minh qua việc Đức Chúa Giêsu chết rồi ạ. 이게 성경 강연의 핵심 내용이에요. Đây chính là nội dung trọng tâm của đợt hội thảo lần này ạ. 그러면 이 하나님께서 진짜 살아 계신가 확인해 볼 거예요. Như vậy thì chúng ta sẽ cùng kiểm tra và xác nhận xem rằng Đức Chúa Trời này có thực sự tồn tại hay không ạ. 이 예수님께서 정말 이 땅에 오셨는가 확인해 볼 거예요. Và chúng ta cũng sẽ kiểm tra xem là Đức Chúa Giêsu này đã thực sự đến thế giới này hay chưa. 이 예수님께서 나 때문에 십자가에 돌아가셨는가 확인해 볼 거예요. Và chúng ta cũng sẽ kiểm tra xem là Đức Chúa Giêsu này thực sự đã chết vì chúng ta hay không ạ. 예수님을 통해 증거된 하나님의 사랑을 깨달을 때 사람은 진정한 행복이 있습니다. Khi mà con người chúng ta nhận biết ra được tình yêu của Đức Chúa Trời thông qua Đức Chúa Giêsu thì con người sẽ đón nhận được cái niềm hạnh phúc đích thực ạ. 성경에 기록된 이 내용을 우리는 배울 거예요. Và chúng ta sẽ học về những cái nội dung đã được ghi chép ở trong sách Kinh Thánh như thế ạ. 여러분 모두가 이 하나님의 사랑을 꼭 아셔야 합니다. Và tất cả mọi người đây nhất định cần phải biết đến tình yêu thương của Đức Chúa Trời ạ. 여러분들은요 하나님 보실 때 너무나 존귀하신 분들이에요. Mọi người dưới cái nhìn của Đức Chúa Trời thì mọi người thực sự là những người rất là quý giá ạ. 여기 50만 동짜리가 있습니다. Ở đây thì có cái đồng 500.000 ạ. 구겨졌어요. Nó đã bị vo viến lại rồi ạ. 심하게 구겨졌어요. Bị vo viến rất là nặng luôn ạ. 가져가실래요? 안 가져가실래요? Mọi người có muốn lấy nó về không ạ? 구겨졌는데요? Nhưng mà đã bị vo viến rồi mà. 가져가셔요? Vẫn mang về ạ? 네, 50만 동짜리는요 구겨져도 50만 동 그대로 가치가 그대로입니다. Dù cái đồng 500.000 này nó có bị vo viến lại như thế đi chăng nữa thì nó vẫn mang cái giá trị là 500.000 ạ. 우리가 그래요. Và chúng ta cũng giống như thế vậy ạ. 사람들은 우리의 외모를 보고 판단합니다. Con người thì nhìn vào bề ngoài, ngoại hình của chúng ta rồi đánh giá chúng ta. 저 사람 월급 얼마? Cái người đó tiền lương bao nhiêu? 저 사람 학력이 어떻게 되지? Cái người đó trình độ học vấn ở mức nào? 저 사람 집이 몇 평이나 될까? Rồi nhà của người đó bao nhiêu mét? 저 사람 월급이 얼마지? Rồi không biết là cái người đó tiền lương được bao nhiêu? 사람들은요 우리 외모를 보고 판단해요. Thường thì con người ta hay nhìn vào bề ngoài ngoại hình của con người để đánh giá người đó ạ. 외적인 조건이 좋지 않으시더라도 실망하지 마세요. Cho dù chúng ta đang mang theo cái điều kiện ngoại cảnh không tốt đi chăng nữa thì mọi người cũng đừng buồn ạ. 하나님 보실 때는요 여러분 모두가 존귀하신 Bởi 분들입니다. vì dưới cái nhìn của Đức Chúa Trời thì tất cả mọi người đây đều rất quý giá ạ. 그래서 그 하나님의 사랑을 깨달을 때 우리 마음에 진정한 기쁨이 있습니다. Thế nên khi mà con người chúng ta nhận biết ra tình yêu thương của Đức Chúa Trời thì lúc đó chúng ta mới có được cái niềm vui đích thực ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc nha. 주께서 내 마음에 두신 기쁨은 저의 곡식과 새 포도주의 풍성할 때보다 더하니이다. 저의 곡식과 새 포도주의 풍성할 때 Chúa khiến lòng con tràn ngập niềm vui khi có lúa mì và rượu nho dư dật ạ. 곡식 새 포도주 재산이라고 할 수 있을 거예요. Lúa mì và rượu nho ở đây thì có thể xét như là của cải đấy ạ. 재산이 많으면 돈이 많으면 행복하긴 합니다. Khi mà có nhiều của cải, khi có nhiều tiền thì sẽ thấy hạnh phúc đúng không ạ? 그보다 더 기쁜 기쁨이 있어요. Nhưng mà có cái niềm vui còn lớn hơn cả cái niềm vui đó ạ. 그 하나님의 사랑을 깨달은 사람의 마음에 그보다 훨씬 큰 기쁨이 있습니다. Trong tấm lòng của người mà đã nhận biết ra tình yêu thương của Đức Chúa Trời rồi thì có cái niềm vui còn lớn hơn cả niềm vui này ạ. 돈이 없어도 Dù không có tiền, 집에 못 살아도 dù
nhà có nghèo đi chăng nữa, 많이 배우지 못해도요. rồi dù không có được học hành nhiều đi chăng nữa, 그 하나님의 사랑을 깨달은 사람은 nhưng mà cái người mà đã nhận biết ra tình yêu thương của Đức Chúa Trời 마음에 진정한 기쁨이 있어요. thì ở trong tấm lòng người đó có cái niềm hạnh phúc và niềm vui đích thực ạ. 그런 분 한 분을 제가 소개시켜 드릴게요. Và thầy sẽ giới thiệu cho mọi người một vị đã trải nghiệm như thế vậy ạ. 어때요? Mọi người thấy thế nào ạ? 되게 얼굴이 아름다우시죠? Gương mặt rất là xinh đẹp đúng không ạ? 이분이 대학교 때요. 교통사고를 당했어요. Nhưng mà vị này thì lúc mà học là sinh viên á thì đã gặp tai nạn giao thông ạ. 신호등 앞에서 신호를 기다리고 있었습니다. 차를 운전하는데 Lúc đó thì vị này đang lái xe, chị ấy đang lái xe và đứng trước cái đèn giao thông đang là đèn đỏ ạ. 음주운전한 사람 트럭에 몰고 와가지고요. 이 차를 뒤에서 받았습니다. Nhưng mà một cái người lái xe tải ở đằng sau đã uống rượu say rồi lái xe tải và đâm vào xe của chị ấy ạ. 차가 불이 났어요. Và xe của chị ấy đã bốc cháy ạ. 이분의 몸에 불이 붙었어요. Và cơ thể của chị này đã bị lửa thiêu ạ. 온몸에 화상을 입었습니다. Và cả cơ thể thì đều bị phỏng ạ. 심한 화상을요. Đó là một cái cơn bỏng nặng ạ. 수술을 여러 번 해야 했습니다. Nên là chị ấy phải phẫu thuật nhiều lần ạ. 이렇게요. Như thế này ạ. 손가락 보시면요. 이쪽이 짧습니다. Khi mà mọi người nhìn vào cái ngón tay đây thì ngón tay rất là ngắn đúng không ạ? 불에 녹은 거예요. Đó là đã bị bị lửa thiêu tan rồi đấy ạ. 여자로서 외모는 절대적입니다. Đối với người phụ nữ thì cái ngoại hình là toàn bộ mà đúng không ạ? 이분은 자기 삶이 행복하다고 하실까요? 불행하다고 하실까요? Thế thì chị này chị nói rằng là cuộc đời của chị cảm thấy hạnh phúc hay là chị ấy nói là cuộc đời của mình bất hạnh à? 직접 들어보세요. Chúng ta trực tiếp nghe nhé. 뭐라고 하나요? Chị ấy nói gì ạ? 행복하다고 합니다. Chị ấy nói mình hạnh phúc đúng không ạ? 사고 당하기 전보다 지금이 더 행복하다고 해요. Chị ấy nói rằng là mình cảm thấy hạnh phúc hơn ngay cả trước khi mình bị tai nạn ạ. 어떻게 이럴 수 있을까요? Làm thế nào mà có thể được như thế vậy ạ? 우리가 하나님의 사랑을 알고 믿었노니. Khi mà chúng ta nhận biết và tin vào tình yêu thương của Đức Chúa Trời ạ. 이분은 성경에 기록된 하나님의 사랑을 확실히 깨달았습니다. Chị này đã nhận biết chắc chắn về tình yêu thương của Đức Chúa Trời đã được ghi chép ở trong sách Kinh Thánh ạ. 주께서 내 마음에 두신 기쁨은 저의 곡식과 포도주의 풍성할 때보다 더하니이다. Chúa khiến lòng con tràn ngập niềm vui hơn cả niềm vui của chúng khi có lúa mì và rượu nho dư dật ạ. 이런 기적이 우리에게도 일어날 수 있습니다. Và một cái phép màu như thế này cũng có thể xảy đến với chúng ta. 하나님의 사랑을 깨달을 때요. Đó là khi mà chúng ta nhận biết ra tình yêu thương của Đức Chúa Trời ạ. 숫자 0입니다. Đây là con số 0 ạ. 0이 두 개가 있으면 몇이죠? Nếu mà có hai con số 0 thì là bao nhiêu ạ? 0이에요. Vẫn là 0 đúng không ạ? 하나 더 있으면요. Rồi có thêm một số 0 nữa ạ. 네, 너무 쉽습니다. 그죠? 하나 Rất là 더. dễ đúng không ạ? Thêm một nữa ạ. 하나 더. Thêm một cái nữa. 하나 더. Thêm một con số 0 nữa. 0이 아무리 많아도 가치가 없어요. Cho dù có nhiều số 0 đến đâu đi chăng nữa thì nó cũng không có giá trị gì ạ. 내 통장에 숫자 0이 20개가 찍혔다고 가정을 해보겠습니다. Hãy thử giả sử thôi ạ. Nếu mà trong cái sổ tài khoản ngân hàng của mình có số dư là đến 20 con số 0 đi ạ. 기분이 어떨까요? Thế thì tâm trạng của mình cảm thấy thế nào ạ? 앞에 일자를 쓰고 싶을 거예요. Chắc chắn là chúng ta muốn viết một cái con số nào đó ở trước những con số 0 đó đúng không ạ? 하나님 없는 인생이 돼요. Cuộc đời mà không có Đức Chúa Trời thì cũng giống như thế vậy ạ. 집이 있습니다. Mặc dù có nhà, 돈이 있습니다. có tiền, 안정된 직장이 rồi 있습니다. cũng có một cái nghề nghiệp ổn định. 아무리 많은 걸 가졌을지라도요. Cho dù là bản thân có mang theo nhiều thứ đến đâu đi chăng nữa, 하나님의 사랑을 깨닫기 전까지는 nhưng mà trước khi bản thân nhận biết ra tình yêu thương của Đức Chúa Trời 진정한 행복을 모릅니다. thì sẽ không biết đến cái niềm hạnh phúc đích thực là gì ạ. 정말입니다. Thực sự đấy ạ. 여러분 내가 하루 동안에 하고 싶은 거 다 했습니다. Thưa mọi người, ví dụ kiểu một ngày ạ, mình đã làm được hết tất cả những cái gì mà mình muốn. 내가 하루 동안에 사고 싶은 거 다 샀습니다. Rồi trong vòng một ngày mình đã mua được hết tất cả những cái gì mình muốn mua. 내가 먹고 싶은 거 다 먹었습니다. Rồi mình cũng ăn hết những cái món ăn mà mình muốn ăn. 그 행복이 얼마나 갈까요? Nếu vậy thì cái niềm hạnh phúc đó nó sẽ kéo dài được bao lâu ạ? 얼마 가지 않습니다. Nó sẽ không kéo dài được bao lâu đâu ạ. 이 세상에 눈에 보이는 것들로 얻어지는 행복은요 오래 가지 않아요. Những cái niềm hạnh phúc đón nhận được bởi những cái thứ thấy được bằng mắt ở trên đời này nó không kéo dài được lâu đâu ạ. 근데 하나님의 사랑을 깨달을 때에 Nhưng mà khi mà chúng ta nhận biết ra tình yêu thương của Đức Chúa 진정한 Trời 기쁨이 생기고요. thì chúng ta sẽ đón nhận được cảm nhận được cái niềm hạnh phúc đích thực ạ. 삶의 의미가 생기는 거예요. Và cuộc đời của chúng ta, cuộc sống của chúng ta sẽ trở nên ý nghĩa ạ. 마치 이렇게 0인데 Giống như ở đây là số 0, 앞에 1이 생기면 nhưng mà nếu như thêm số 1 vào 숫자의 의미가 생겼습니다. thì con số nó sẽ có ý nghĩa đúng không ạ? 우리 인생이 그래요. Cuộc đời của chúng ta cũng như thế vậy ạ. 하나님의 사랑을 깨달을 때에 우리 삶의 진정한 의미를 알 수 있어요. Khi mà chúng ta nhận biết ra được tình yêu thương của Đức Chúa Trời thì chúng ta mới hiểu được cái mục đích sống thực sự của mình ạ.
같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc nhé. Dù chưa thấy Ngài, anh em vẫn yêu mến Ngài. Dù chưa gặp Ngài, anh em vẫn tin Ngài và hân hoan trong niềm vui rạng ngời khôn tả. Vì anh em nhận được thành quả của đức tin là sự cứu rỗi linh hồn mình. 하나님의 사랑을 깨달으면 이렇게 됩니다. Khi mà nhận biết ra tình yêu thương của Đức Chúa Trời thì sẽ trở nên như thế này ạ. 예수님을 우리가 지금 눈으로 볼 수 없습니다. Bây giờ thì chúng ta không thể nhìn thấy được Đức Chúa Giêsu bằng mắt của mình. 성경을 통해서 알 수 있습니다. Nhưng mà thông qua sách Kinh Thánh này thì chúng ta có thể thấy được ạ. 예수님이 어떤 분이신지, Đức Chúa Giêsu là đấng như thế nào? 얼마나 사랑이 많으신지, Rồi Ngài là đấng có nhiều tình yêu thương biết bao nhiêu? 예수님이 어떤 말씀을 하셨는지요. Rồi Đức Chúa Giêsu đã phán những lời như thế nào? 그러면 그분이 우리를 얼마나 사랑하시는지 알 수 있어요. Thế thì chúng ta có thể biết được rằng đấng ấy yêu thương chúng ta nhiều biết bao ạ. 그 사랑을 깨달을 때 Khi chúng ta nhận biết ra được tình yêu thương đó 말할 수 없는 영광스러운 즐거움으로 기뻐하니. thì chúng ta sẽ được hân hoan trong niềm vui rạng ngời khôn tả. 예, 너무나 즐거운 기쁨이 있다는 거예요. Tức là sẽ có được cái niềm vui rất hân hoan đấy ạ, rạng rỡ đấy ạ. 그 상태가 그 사랑을 깨달을 때가 내가 영혼의 구원을 받을 때예요. Và trạng thái mà mình nhận biết ra được tình yêu thương của Đức Chúa Trời, đó chính là lúc mà mình nhận được sự cứu rỗi đấy ạ. 여기 계신 분들은 영혼의 구원을 꼭 받으셔야 합니다. Nhận được sự cứu rỗi linh hồn đấy ạ, tức là tất cả mọi người đây nhất định phải nhận được cái sự cứu rỗi đời đời đó ạ. 영혼의 구원을 받을 때에 필요한 게 딱 한 가지 있습니다. Nhưng mà để cho chúng ta có thể nhận được cái sự cứu rỗi linh hồn mình á, thì nhất định cần thiết phải có một điều ạ. 하나님을 두려워하는 너희들아, Hỡi tất cả những người kính sợ Đức Chúa Trời. 하나님에 대해서 안 좋은 감정이 있으신 분들도 있을 거예요. Và có lẽ là cũng có những người mà không có cái ấn tượng tốt về Đức Chúa Trời ạ. 하나님에 대한 오해가 있는 분들도 있을 거예요. Rồi có lẽ là cũng có những người mà đang có những cái sự hiểu lầm về Đức Chúa Trời ạ. 성경을 직접 확인하지 않고요. Không có kiểm tra trực tiếp sách Kinh Thánh 사람들의 말을 들으면 하나님을 오해할 수 있습니다. mà chỉ nghe lời người khác nói á, thì có thể hiểu lầm Đức Chúa Trời ạ. 근데 사람들의 말은 실제보다 부풀려지기 마련입니다. Thế nhưng mà lời nói của những người khác thì trên thực tế nó có rất là nhiều những cái sai ạ. 함께 일하는 두 남직원, 여직원이요. 커피숍에 들어갔어요. 다시 네, 직원 두 사람, 남자 여자 직원 두 사람이 커피숍에 들어갔습니다. có hai nhân viên này, một nhân viên nam và một nhân viên nữ cùng đi vào một quán cà phê. 같이 일하는 직원이 그걸 봤어요. Và cái đồng nghiệp làm việc cùng với hai nhân viên này thì thấy được cái cảnh đó. 그리고 다른 직원에게 말해줍니다. 두 사람 사귄대. Rồi nói với nhân viên khác rằng, ôi hai cái người đấy hình như là hẹn hò với nhau. 그 이야기를 들은 직원이 또 다른 직원에게 말합니다. 그 두 사람 결혼한다고? Rồi cái nhân viên được nghe thì cái lời đó thì lại đi nói với người khác rằng, ôi hai cái người đấy lấy nhau á. 그 이야기를 들은 또한 또 다른 직원이요. 두 사람을 나중에 만났습니다. Rồi cái nhân viên mà được nghe cái lời đó thì lại sau này đi gặp hai nhân viên kia. 결혼 축하해요. Rồi nói với hai cái người đó rằng chúc mừng hai anh chị đã kết hôn. 왜 이런 일이 생긴 거예요? Tại sao cái sự việc như thế này lại xảy ra? 두 사람의 말을 직접 들어보지 않았어요. Đó là bởi vì họ chưa trực tiếp nghe lời của hai người đó nói ạ. 여러분 하나님 말씀을요. 직접 들어보세요. Thưa mọi người, về lời của Đức Chúa Trời thì mọi người nhất định hãy trực tiếp mà lắng nghe ạ. 직접 확인해 보세요. Và trực tiếp kiểm tra đi ạ. 여기 다 와서 들으라 Ở 하셨습니다. đây có nói rằng hỡi tất cả hãy đến mà nghe. 왜 와서 들으라고 하셨을까요? Tại sao lại nói rằng hãy đến mà nghe? 귀는 내 의지와 상관없이 소리가 들립니다. Bởi vì cái đôi tai của chúng ta nó vẫn nghe thấy tiếng mà không có liên quan gì đến cái ý chí của mình. 그러죠? Đúng không ạ? 근데 와서 들으라고 하셨어요. Nhưng mà ở đây đã nói rằng hãy đến và nghe. 마음을 준비해야 된다는 거예요. Lời đó ý muốn nói rằng là hãy chuẩn bị sẵn tấm lòng của mình đấy ạ. 들으려는 의지를 가지고 말씀을 들어야 한다는 겁니다. Tức là phải đem theo cái tấm lòng là muốn lắng nghe rồi đến đây để nghe lời của Chúa ạ. 그럴 때 하나님의 사랑이 깨달아져요. Thế thì lúc như thế vậy thì sẽ nhận biết ra được tình yêu thương của Đức Chúa Trời ạ. 졸면서 들으시면 이해할 수가 없어요. Chứ còn nếu như mà ngủ gà ngủ gật rồi nghe bài giảng thì sẽ không hiểu được đâu ạ. 휴대폰 보면서 말씀 들으시면 이해할 수가 없어요. Rồi nếu như mà vừa xem điện thoại vừa nghe bài giảng thì sẽ không hiểu được đâu ạ. 하나님 사랑을 깨달으실 수 없어요. Sẽ không thể nào mà nhận biết ra được tình yêu thương của Đức Chúa Trời đâu ạ. 마음을 열고 들어보세요. Mọi người hãy mở lòng của mình ra và lắng nghe bài giảng nhé. 하나님께서 여러분의 영혼을 위해 어떤 일을 하셨는지 들어보세요. Và hãy nghe xem là Đức Chúa Trời đã làm cái công việc gì vì cái sự cứu rỗi linh hồn của mọi người ạ. 예수님을 통해서요. Thông qua Đức Chúa Giêsu ạ. 우리가 성경을 자세히 읽어봐야 되는 이유입니다. Đây chính là cái lý do mà chúng ta vì sao cần phải đọc chi tiết sách Kinh Thánh ạ. 성경을 통해 우리는 하나님의 사랑을 확인할 겁니다.
Chúng ta sẽ thông qua sách Kinh Thánh này để kiểm tra tình yêu thương của Đức Chúa Trời ạ. 여러분 이 성경을요 여호와의 책이라고 합니다. Thưa mọi người, sách Kinh Thánh thì được gọi là sách của Đức Giê-hô-va. 여호와라는 말 들어보셨어요? Mọi người đã từng nghe qua tên Đức Giê-hô-va chưa ạ? 여호와는 하나님의 이름입니다. Giê-hô-va là tên của Đức Chúa Trời ạ. 저희 교회 형제 자매님들이 저를 목사님하고 부릅니다. Các anh chị em trong hội thánh của chúng tôi thì gọi tôi là thầy ơi ạ, thầy. 근데 저도 제 이름이 있어요. Nhưng mà thầy cũng có tên của thầy đúng không ạ? 예, 우리가 부르는 창조주 하나님이라고 부르는데요. 하나님의 이름이 여호와입니다. Và chúng ta thì cũng hay gọi đấng tạo hóa là ông trời hay Đức Chúa Trời đó. Nhưng mà Đức Chúa Trời này cũng có tên ạ. 여호와 이름의 뜻은요. Tên của Đức Trời là Giê-hô-va. Giê-hô-va có ý nghĩa là gì ạ? 스스로 계시면서 항상 계신 분이다라는 뜻이에요. Giê-hô-va có ý nghĩa là đấng tự hữu và hằng hữu ạ. 스스로 계신 분이세요. Là đấng tự hữu ạ. Tự tồn tại đấy ạ. 그러면서 모든 걸 창조하신 분이세요. Và Ngài là đấng đã sáng tạo ra tất cả mọi thứ ạ. 그분은 눈에 보이지 않습니다. Và đấng đó thì chúng ta không thể nhìn thấy bằng mắt mình ạ. 너무 크신 분이세요. Bởi vì Ngài là đấng rất là to lớn ạ. 우리처럼 육체가 없으세요. Ngài không có cái thể xác giống như chúng ta. 눈에 보이지 않아도 확인할 수 있어요. Dù mắt chúng ta không nhìn thấy được đi chăng nữa thì nhưng chúng ta vẫn có thể kiểm tra được ạ. 눈에 안 보인다고 없는 게 아닙니다. Chứ không phải là không nhìn thấy được là không có đâu nha. 공기는 눈에 보이지 않습니다. Không khí thì chúng ta không nhìn thấy được bằng mắt ạ. 그런데 방금 전에도요. 그 공기가 여러분의 코 안으로 들어갔다가 나왔어요. Nhưng mà chỉ vừa mới giây trước thôi là mọi người đã vừa hít cái không khí đó rồi thả nó ra ngoài rồi đấy ạ. 와이파이가 눈에 보이지 않습니다. Và sóng wifi thì chúng ta cũng không nhìn thấy bằng mắt ạ. 와이파이가 눈에 보이면 어떻게 될까요? Nếu như mà chúng ta nhìn thấy sóng wifi bằng mắt của mình thì sao ạ? 너무 힘들 것 같아요. Thì chắc là rất là mệt ạ. 근데 핸드폰이 있으면 와이파이를 알 수 있습니다. 그죠? Nhưng mà thông qua cái chiếc điện thoại thì chúng ta có thể biết được rằng có wifi đúng không ạ? 하나님께서 하나님을 알 수 있는 방법으로 책을 한 권 주셨어요. Đức Chúa Trời thì đã ban cho con người chúng ta một cuốn sách như thế này để cho chúng ta có thể kiểm tra và biết được Đức Chúa Trời đó. 성경이에요. Đấy chính là sách Kinh Thánh ạ. 여호와의 책입니다. Đây là sách của Đức Giê-hô-va. 이 세상에 많은 책들이 있습니다. Ở trên thế giới này thì có rất nhiều sách khác nhau ạ. 그 책에는요 사람의 생각이 기록돼 있어요. Và nhưng trong những cái cuốn sách đó thì ghi chép cái suy nghĩ của con người ạ. 사람의 계획이 기록돼 있어요. Và cũng ghi chép cái kế hoạch của con người. 사람의 의지가 기록돼 있어요. Và cũng ghi chép cái ý chí của con người ạ. 여호와의 책 성경에는요 Nhưng mà trong sách Kinh Thánh là sách của Đức Giê-hô-va 하나님의 생각이 기록돼 있어요. thì ghi chép cái suy nghĩ của Đức Chúa Trời ạ. 하나님의 계획이 기록돼 있어요. Và ghi chép kế hoạch của Đức Chúa Trời ạ. 여호와의 책입니다. Đây chính là sách của Đức Giê-hô-va. 여러분 확인해 보면 확실히 믿을 수 있습니다. Khi mọi người kiểm tra thì mọi người có thể tin chắc được ạ. 미국은요 이 하나님을 믿는 나라 중에 한 나라예요. Đất nước Mỹ là một trong những đất nước tin vào Chúa, tin vào Đức Chúa Trời ạ. 제가 100불을 드릴게요. Thầy sẽ cho mọi người 100 đô ạ. 보여드릴게요. Mà thầy chỉ cho xem thôi ạ. 죄송합니다. Xin lỗi nha. 여기 100불에 이렇게 써진 거예요. Ở trên cái đồng 100 đô thì có ghi như thế này ạ. 우리는 하나님 안에서 신뢰합니다. Chúng tôi tin cậy trong Chúa. 하나님을 신뢰한다고 하는 거예요. Tức là họ nói rằng họ tin Chúa đấy ạ. 어떻게 이렇게 확실하게 믿을 수 있을까요? Làm thế nào mà họ lại có thể tin chắc được như thế vậy ạ? 여호와의 책을 자세히 읽어본 거예요. Tức là bởi vì họ đã đọc kỹ sách của Đức Giê-hô-va rồi ạ. 성경을 확인해 본 거예요. Họ đã kiểm tra sách Kinh Thánh rồi đấy ạ. 그러면요 확실히 믿을 수 있어요. Nếu mà khi mà kiểm tra như thế vậy thì chúng ta cũng có thể tin chắc chắn được ạ. 미국은 대통령이 되면 선서를 합니다. Ở Mỹ khi mà tổng thống lên nhậm chức tổng thống thì sẽ phải làm một cái lễ tuyên thệ ạ. 성경에 손을 얹고 선서를 해요. Phải đặt tay của mình lên trên quyển sách Kinh Thánh rồi tuyên thệ ạ. 선서가 끝날 때 이렇게 말을 합니다. Và sau khi mà tuyên thệ xong như thế thì sẽ nói một cái câu như thế này ạ. 하나님 도와주세요. Xin Chúa giúp chúng con ạ. 최근에 미국 대통령이 취임을 했습니다. 그죠? Và gần đây thì tổng thống của đất nước Mỹ đã mới làm lễ nhậm chức đúng không ạ? 누구예요? Đó là ai ạ? 네, 트럼프 대통령이요. Đó là tổng thống Donald Trump đúng không ạ? 취임식의 한 장면인데 보겠습니다. Đây là một cái cảnh làm lễ tuyên thệ nhậm chức ạ, mọi người cùng xem nhé. 잘 들어보세요. Và mọi người nghe kỹ nhé. Ông Trump tuyên thệ nhậm chức. Xin lỗi phải lên gọi là tôi. Tôi Donald Trump long trọng tuyên thệ. Tôi Donald Trump long trọng tuyên thệ. Rằng tôi sẽ làm được một cách tận tụy. Rằng tôi sẽ làm được một cách tận tụy. Chức vụ tổng thống Mỹ. Chức vụ tổng thống Mỹ. Và sẽ làm hết khả năng. Và sẽ làm hết khả năng.
để gìn giữ, duy trì và bảo vệ, để gìn giữ, duy trì và bảo vệ Hiến pháp Mỹ. Xin Chúa hãy giúp con, xin Chúa hãy giúp con. Chúc mừng Ngài Tổng thống. Ông Donald Trump đã tuyên thệ nhậm chức Tổng thống trên 2 cuốn kinh thánh, một cuốn được mẹ ông tặng và một cuốn của Tổng thống Lincoln. 여기 성경 보이십니까? Mọi người có thể có nhìn thấy sách Kinh Thánh ở đây không ạ? 한 권은 어머니에게 받은 성경, 한 권은 링컨 대통령의 성경이에요. Một cuốn là mẹ của một cuốn là nhận được từ mẹ và một cuốn là của Tổng thống Lincoln ạ. 트럼프만 그런 게 아니라 미국 역대 대통령은 성경에 손을 얹고 취임 선서를 합니다. Không chỉ mỗi Tổng thống Donald Trump như vậy đâu ạ, mà trong tất cả các vị Tổng thống trước đó đều đã đặt tay lên sách Kinh Thánh và làm lễ tuyên thệ nhậm chức như thế vậy. 그리고 취임 선서 끝에 하나님 도와주세요라고 해요. Và khi mà cái phía cuối của cái lời tuyên thệ đó thì sẽ luôn nói rằng xin Chúa giúp chúng con ạ. 어떻게 그렇게 확실하게 말을 할 수 있을까요? Làm thế nào mà họ lại có thể nói một cách chắc chắn như thế vậy được ạ? 그들은 성경을 확인해 왔습니다. Đó là bởi vì họ đã kiểm tra sách Kinh Thánh rồi ạ. 여호와의 책을 자세히 읽어보라. Hãy đọc kỹ sách của Đức Giê-hô-va. 성경을 읽어보시면 하나님 살아계신 거 아실 수 있습니다. Khi mọi người học về sách Kinh Thánh thì mọi người có thể biết được Đức Chúa Trời ạ. 여러분 성경은요 정말 놀라운 책이에요. Thưa mọi người, sách Kinh Thánh là một cuốn sách rất là đáng kinh ngạc ạ. 인류 역사상 가장 많이 팔린 책입니다. Và sách Kinh Thánh là cái cuốn sách được bán chạy nhất trong lịch sử nhân loại ạ. 구글에 물어봤습니다. Và thầy thì đã hỏi ở trên Google như thế này. 인류 역사상 가장 많이 팔린 책은 무엇인가요? Cuốn sách bán chạy nhất thế giới là cuốn sách nào? 요즘 구글이 있어서 좋아요. Gần đây thì có Google nên là rất là tiện đúng không ạ? 네, 성경입니다. Đó chính là sách Kinh Thánh ạ. 약 50억 권이 팔렸습니다. Đã có hơn 5 tỷ ấn bản Kinh Thánh đã được bán rồi ạ. 몇 권이요? Bao nhiêu ạ? 50억 권이요. 5 tỷ cuốn đúng không ạ? 우리 베트남 인구가 몇 명이에요? Dân số Việt Nam của chúng ta là bao nhiêu người ạ? 1억 명이에요. 100 triệu người đúng không ạ? 그러면 우리 베트남 분들이요 모든 사람이 약 50권씩 갖고 있어야 50억 권이 됩니다. 50권? 50억 권. 50억 권. 네. 아무튼 많이 팔렸어요. Nói chung là sách Kinh Thánh đã được bán chạy rất là nhiều ạ. 정말 많이 팔렸습니다. Thực ra đã bán được rất là nhiều rồi ạ. 그리고 많은 언어로 번역이 됐어요. Và sách Kinh Thánh cũng đã được dịch ra nhiều ngôn ngữ ạ. 또 구글에 물어봤습니다. Và thầy cũng hỏi trên Google như thế này. 가장 많은 언어로 번역된 책은 무엇입니까? Cuốn sách được dịch ra nhiều thứ tiếng nhất ạ. 예, 성경입니다. Đó chính là sách Kinh Thánh. 3,000개 언어로 번역이 됐습니다. Nó đã được dịch ra hơn 3.000 ngôn ngữ rồi. 몇 개 언어요? Bao nhiêu ngôn ngữ ạ? 3,000개요. 3.000 ngôn ngữ đấy ạ. 정말 놀라운 겁니다. Thực sự là một điều tuyệt vời đúng không ạ? 그 다음으로 많이 번역된 게 어린 왕자, Rồi cái cuốn sách được dịch ra nhiều thứ hai sau sách Kinh Thánh đó là 그리고 Hoàng tử bé. 피노키오예요. Rồi Pinocchio 300개 언어로 번역이 đã 됐어요. được dịch ra hơn 300 ngôn ngữ ạ. 비교가 안 됩니다. Không thể so sánh được với Kinh Thánh đúng không ạ? 성경만큼 많은 언어로 번역된 책이 없어요. Không có cuốn sách nào được dịch ra nhiều ngôn ngữ như sách Kinh Thánh ạ. 그리고 성경은요 많은 사람들에게 읽히고 있습니다. Và sách Kinh Thánh thì được nhiều người đang đọc ạ. 사람들에게 가장 많이 읽힌 10가지 책. Top 10 những cái cuốn sách được người ta đọc nhiều ạ. 1등이 성경이에요. Thứ nhất là sách Kinh Thánh đúng không ạ? 많이 읽힌 책이요. Là cuốn sách được đọc nhiều nhất đấy ạ. 2등이 모택동의 어록입니다. Và đứng thứ hai là sách Mao Trạch Đông ạ. 모택동은 중국의 주석이었어요. Mao Trạch Đông ạ là chủ tịch nước của đất nước Trung Quốc ạ. 중국 사람들이 많이 읽었을 것 같아요. Và có vẻ như là người Trung Quốc người ta đọc nhiều ạ. 그렇죠? Đúng ạ. 성경은요 전 세계 사람들 그리고 많은 시대의 사람들이 읽었습니다. Nhưng mà sách Kinh Thánh á thì được toàn thế giới đọc ạ và từ nhiều thế hệ đều đọc ạ. 그리고 삶이 변했어요. Và khi mà họ đọc sách Kinh Thánh như thế vậy thì đời sống của họ được thay đổi ạ. 사람이 쓴 책은요 우리에게 지식을 줍니다. Sách mà con người viết thì chỉ đem lại cho chúng ta tri thức thôi. 하나님의 책 성경은 우리에게 변화를 줘요. Nhưng mà sách Kinh Thánh là sách của Đức Chúa Trời thì cho chúng ta sự biến đổi, sự thay đổi ạ. 성경을 바르게 배우고 믿게 되면 삶이 변합니다. Khi mọi người học hẳn hoi sách Kinh Thánh này và nhận biết ra một cách đúng đắn thì đời sống của mọi người sẽ được thay đổi ạ. 행복해져요. Sẽ trở nên hạnh phúc ạ. 우리는 행복을 위해서 나의 행복을 위해서 성경을 배워야 합니다. Thế là chúng ta
vì cái hạnh phúc của cuộc sống mình và vì niềm hạnh phúc của chính mình phải học sách Kinh Thánh ạ. 또 우리가 성경을 배워야 되는 두 번째 이유는요. Và cái lý do thứ hai mà vì sao chúng ta nên học sách Kinh Thánh á, 우리 모두에게는 반드시 풀어야 하는 문제가 있어요. đó là bởi vì tất cả chúng ta đều có một cái vấn đề mà tất cả đều cần phải giải quyết ạ. 인생에 대한 문제입니다. Đó chính là vấn đề về cuộc đời này ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc nhé. Tuổi tác của chúng con đến được 70, và nếu mạnh khỏe thì đến 80, nhưng sự kiêu căng của nó chỉ rước lấy lào khổ và buồn thảm, vì đời người chóng qua rồi chúng con bay mất đi. 인생의 수명이 보통 70이다. Tuổi tác, tuổi thọ của con người thì thường là 70 tuổi. 건강하면 한 80 정도 된다. Còn nếu như mà khỏe mạnh thì đến khoảng 80 tuổi. 70이 못 돼서 돌아가신 분들도 많습니다. Cũng có những người mà chết trước khi được 70 tuổi ạ. 80이 된 이후에 돌아가신 분들도 많아요. Rồi cũng có nhiều người chết đã sau khi được 80 tuổi ạ. 근데 몇 년을 살든요. Nhưng mà dù có sống bao nhiêu năm đi chăng nữa 그 인생이 어때요? thì cuộc đời của con người thì như thế nào ạ? 성경은 인생을 두 가지로 요약을 했습니다. Trong sách Kinh Thánh thì đã tóm tắt cuộc đời con người thành hai điều như thế này ạ. 수고와 Đó là 슬픔. lao khổ và buồn thảm ạ. 인생을 오래 살았다는 것은 그만큼 수고를 많이 했다는 거예요. Đã sống lâu thì tương đương với cái việc là đã lao khổ bằng đó đấy ạ. 인생을 오래 살았다는 것은 그만큼 슬픈 일을 많이 겪었다라는 거예요. Và đã sống một cái cuộc đời lâu, tuổi thọ dài như thế vậy thì có nghĩa là đã trải qua nhiều những cái sự buồn đau đấy ạ. 기쁜 일도 있지만 슬픈 일이 더 많습니다. Mặc dù cũng có những cái chuyện vui, thế nhưng mà những cái chuyện buồn là nhiều hơn ạ. 행복한 일도 있지만 슬픈 일이 더 많아요. Mặc dù cũng có những cái lúc cảm thấy hạnh phúc, thế nhưng những cái việc mà khiến cho mình buồn bã là nhiều hơn ạ. 사탕수수를 짜면요, 사탕수수 주스가 나옵니다. Nếu như mà ép cái cây mía ra thì sẽ ra nước mía ạ. 그렇게 인생을 짤 수 있다면 Và nếu như mà có thể ép cuộc đời của con người ra giống như thế 수고와 슬픔이 뚝뚝 떨어질 거예요. thì cái sự lao khổ và buồn thảm này nó sẽ liên tục được nhỏ giọt ra đấy ạ. 그런데 인생이 너무나 빨라요. Và cuộc đời thì trôi qua rất nhanh ạ. 인생이 신속히 간다. 우리가 날아가는 것 같다. Vì đời người chóng qua rồi chúng con bay mất đi ạ. 누가 그러더라고요? Ai đó thì nói như thế này ạ. 하루는 걸어가는 것 같고 Ngày chạy ạ. 한 달은 뛰어가는 것 같고 Ngày đi tháng chạy ạ. 그리고 한 해는 날아가는 것 같다라고 했습니다. Và năm thì như bay ạ. 시간이 참 빠르죠? Một năm thì trôi qua rất nhanh đúng không ạ? 벌써 3월입니다. Năm mới chưa gì đã trôi qua, bây giờ đã đến tháng 3 rồi ạ. 새해 시작한 게 얼마 안 된 것 같거든요. Mình vẫn cảm giác như là năm mới chưa được bắt đầu chưa được có bao lâu đúng không ạ? 시간이 진짜 빨라요. Nhưng mà thời gian thực sự trôi qua rất là 정말 nhanh 신속히 갑니다. và thực sự nó trôi rất nhanh ạ. 여기 있는 분은 18살, Vị này là cái ảnh lúc này là lúc 18 tuổi, 여기 있는 분은 96살. còn ở đây là lúc 96 tuổi. 이분이 이렇게 됐어요. Tức là chính là cái cô bé này đã trở thành bà cụ như thế này đấy ạ. 참 시간이 빠르죠. Thời gian thực sự trôi qua rất nhanh đúng không ạ? 우리가 다 이렇게 됩니다. Tất cả chúng ta đều sẽ trở nên như thế này ạ. 금방입니다. Rất nhanh ạ. 그래서 어떤 사람이요 인생을 이렇게 짧은 영상으로 Có ai 만들었습니다. đó thì đã làm cái cuộc đời của con người thành một cái video ngắn như thế này ạ. 참 빠르지 않습니까? Mọi người không thấy rất là nhanh ạ? 이게 우리 인생이에요. Đấy chính là cuộc đời con người đấy ạ. 수고와 슬픔으로 가득 찬 인생을 살다가 Sống trong một cái cuộc đời đầy rẫy lao khổ và buồn thảm 죽는 거예요. rồi chết ạ. 이 사진은 제가 고등학교 2학년 때 찍은 사진입니다. Đây chính là cái bức ảnh mà thầy đã chụp vào năm lớp 11 ạ. 저 찾지 마세요. Nhưng mọi người đừng tìm thầy ạ. 아무튼 제가 있어요. Nói chung là ở trong này là có thầy. 제가 왜 이 사진을 보여드리냐면요. Tại sao thầy lại cho mọi người xem cái bức ảnh này? 11명인데요. Ở đây thì có 11 bạn ạ. 여기서 3명이 죽었어요. Nhưng mà ở trong đây thì có 3 người đã qua đời ạ. 3명은 지금 이 땅에 없어요. Tức là ba người bạn ở trong bức ảnh này bây giờ không còn ở trên đời này nữa ạ. 제가 아직 50이 안 됐습니다. Thầy thì vẫn chưa đến 50 tuổi ạ. 친구 셋이 벌써 죽었어요. Nhưng mà trong các bạn của thầy chưa gì mà đã có 3 bạn qua đời rồi đấy ạ. 그 3명의 친구가 이렇게 빨리 죽을 것을 저는 전혀
예상하지 못했습니다. Và thầy cũng không thể nào mà tưởng tượng được là 3 bạn đó lại qua đời sớm như thế vậy ạ. 여러분 가족 사진 있으시죠? Chắc là mọi người cũng có ảnh gia đình của mình đúng không ạ? 그 사진 자세히 한번 보셔요. Nhưng mà hãy nhìn kỹ trong cái bức ảnh chụp ảnh tập thể gia đình đó đi ạ. 그 사진에 이미 이 땅을 떠나신 분이 계실 거예요. Và chắc chắn là ở trong cái bức ảnh đó đã có người đã lìa khỏi đời này rồi ạ. 그 말은 우리도 언젠가 간다는 거예요. Và lời đó có nghĩa rằng là chúng ta cũng vậy, đến một thời điểm nào đó chúng ta cũng sẽ qua đời ạ. 이분은 저희 자매님의 아버님 되십니다. Ở đây là bố của một người chị em ở trong hội thánh ạ. 되게 멋지게 생기셨죠? Chú rất là đẹp trai đúng không ạ? 이렇게 되셨어요. Nhưng mà đã trở nên như thế này rồi ạ. 이분 천국 가셨습니다. Và chú thì đã được đi lên thiên đàng ạ. 우리 다 이렇게 됩니다. Tất cả chúng ta sau này đều sẽ trở nên như thế này ạ. 얼마 지나지 않으면 다 이렇게 됩니다. Không bao lâu nữa thì chúng ta đều sẽ trở nên như thế này. 여러분, 우리는 우리의 죽음을 반드시 생각해 봐야 돼요. Thưa mọi người, nhất định chúng ta cần phải nghĩ đến cái chết của mình ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc nhé. Đi đến nhà tang chế hơn là đến nhà yến tiệc, vì đó là điểm cuối cùng của mọi người và người sống để tâm suy nghĩ. 초상집이 있고 잔치집이 있습니다. Có nhà có yến tiệc và có nhà có đám tang. 잔치집에는 음식이 있습니다. Nhà có yến tiệc thì sẽ có đồ ăn, 음악이 có 있습니다. âm nhạc, 사람들이 있습니다. rồi có mọi người 흥겨운 분위기가 và 있습니다. có một cái bầu không khí vui vẻ náo nhiệt ạ. 초상집은요? Nhưng mà nhà có đám tang, nhà có đám ma thì sao ạ? 슬퍼요. Thì buồn ạ. 조문하러 가야 되는데 가는 발걸음이 무거워요. Phải đi đến phúng viếng thì nhưng mà cái bước chân để bước đến phúng viếng thì rất là nặng nề ạ. 가서 어떤 말을 해야 될지 모르겠어요. Cũng không biết là đến đó thì phải nói cái lời gì ạ. 초상집과 잔치집이 있습니다. Có nhà có yến tiệc và có nhà có đám ma. 여러분 어느 쪽을 더 가고 Thế 싶으세요? mọi người muốn đi đến nhà nào ạ? 초상집입니까? 잔치집입니까? Muốn đến nhà có yến tiệc hay là muốn đến nhà có đám ma? 잔치집입니다. Nhà có yến tiệc đúng không ạ? 그런데 성경은요. Nhưng mà trong sách Kinh Thánh, 초상집에 가는 것이 더 낫다고 하십니다. trong sách Kinh Thánh thì lại nói rằng đến nhà tang chế là hơn ạ. 왜요? Tại sao ạ? 모든 사람의 결국이 그와 같이 됩니다. Tại vì điểm cuối cùng của tất cả con người đều như thế vậy ạ. 잔치집에 가면요. 우리는 생각하지 않습니다. Đến nhà có yến tiệc thì chúng ta không có suy nghĩ, 오히려 생각을 잊어버리고 먹고 마시고 즐기죠. mà trái lại chúng ta còn quên luôn cả những cái suy nghĩ đi, rồi chỉ có tập trung vào ăn uống vui vẻ thôi ạ. 초상집에 가면요. Nhưng mà đến nhà có đám ma thì sao ạ? 그래도 죽음에 대해서 한 번쯤은 생각을 해봐요. Dù vậy thì khi mà đến nhà đám ma thì mình vẫn có thể suy nghĩ về cái chết một lần đúng không ạ? 아버지 친구가 돌아가셨으면 우리 아버지도 돌아가시면 어떻게 되지? 그 생각합니다. Nếu như mà bố của bạn mình đã qua đời thì khi mà đến đám ma đó thì mình có thể suy nghĩ đến cái việc là đến một thời điểm nào đó bố của mình cũng sẽ qua đời như thế vậy. 산자가 이것에 유심하리로다. Người sống để tâm suy nghĩ ạ. 생각해야 된다는 겁니다. Nơi này y muốn nói rằng là phải suy nghĩ đấy ạ. 여러분 우리 살아있을 때 생각해야 돼요. Thưa mọi người, khi chúng ta còn sống thì chúng ta phải suy nghĩ ạ. 무엇을요? Phải suy nghĩ về điều gì ạ? 죽음을요. Cái chết ạ. 정말 죽음이 끝인 것인가? Thực sự có phải chết là hết hay không ạ? 죽음 후에 천국과 지옥이 있는 것인가? Rồi sau khi chết có thiên đàng và địa ngục hay không? 천국이 있다면 어떻게 가는 것인가? Và nếu như mà có thiên đàng thì làm thế nào để mình có thể lên được thiên đàng? 여러분 우리 생각을 해봐야 됩니다. Thưa mọi người, chúng ta cần phải suy nghĩ ạ. 어느 날 나의 장례식 때 나의 지인들이 찾아올 거예요. Sẽ đến một ngày mà những người thân của chúng ta sẽ tìm đến cái đám ma của chúng ta đấy. 우리는 생각해야 됩니다. Thế nên chúng ta cần phải suy nghĩ ạ. 아무리 생각해도 답이 없습니다. 사람은 왜 죽어야 할까? 평생을 생각해도 해냈죠. 죽음을 피할 길은 없을까? 신현욱 씨는 하나의 엄마입니다. 아기는 태어난 지 23일째 되었습니다. 당뇨가 있었던 아내는 출산 중 과다출혈로 뇌사 상태에 빠졌습니다. 우리나라에서 의사는 사망으로 간주되지 않습니다. 38살 첫 아이를 낳은 여인은 저지통째로 기계에 의지해 살고 있습니다.
아기 엄마의 심장이 멎었습니다. 의사는 심폐소생술이 아기 엄마를 살리지 못할 것을 압니다. 하지만 멈출 수 없습니다. 남편은 심폐소생술 금지 동의서를 쓰지 않았습니다. 남편이 도착했습니다. 아내에게 기적은 일어나지 않았습니다. 죽음은 삶의 어떤 의미일까요? 우리는 죽음을 어떻게 맞이해야 할까요? 여러분, 우리 모두는요, 이 마음에 아직 터지지 않는 폭탄을 가지고 있는 것 같아요. Thưa mọi người, tất cả chúng ta ở bên trong lòng của chúng ta đều mang theo một cái quả bom mà nó vẫn chưa nổ đâu ạ. 슬픔이라는 폭탄이에요. Tức là đó là một cái quả bom nỗi buồn ạ. 어머니가 돌아가시면 그 슬픔의 폭탄이 터질 거예요. Khi mà mẹ của chúng ta mà qua đời thì lúc đó cái quả bom nỗi buồn này nó sẽ nổ ra. 아버지가 돌아가시면 그 슬픔이라는 폭탄이 터질 거예요. Rồi khi bố của chúng ta mà qua đời thì cái quả bom nỗi buồn đó nó sẽ nổ ra. 어떡하죠? Phải làm thế nào ạ? 왜 인생이 죽는 걸까요? Tại sao con người lại chết ạ? 죽으려면 왜 태어났을까요? Rồi tại sao lại sinh ra để chết như thế vậy? 죽음 외에 어떤 일이 기다리고 있을까요? Rồi sau khi chết đi sẽ có cái điều gì đang chờ đợi mình ạ? 이거는요, 공부를 많이 한다고 알 수 있는 게 아니에요. Những cái vấn đề này không phải là những cái vấn đề mà chúng ta học nhiều là có thể biết được đâu ạ. 오래 산다고 알 수 있는 것도 아니에요. Rồi cũng không phải là những cái mà cứ sống lâu là có thể biết được đâu ạ. 우리를 만드신 하나님만 우리에게 정확하게 설명해 주실 수 있습니다. Mà chỉ có Đức Chúa Trời là đấng đã sáng tạo ra chúng ta mới có thể cho chúng ta biết một cách chính xác được ạ. 그래서 성경을 배워야 돼요. Thế thì chúng ta phải học sách Kinh Thánh ạ. 인생의 답이 있습니다. Bởi vì ở trong sách Kinh Thánh này có câu trả lời cho cuộc đời của chúng ta. 이 단어를 보면 어떻습니까? Khi mọi người nhìn vào những cái từ vựng này thì mọi người cảm thấy thế nào ạ? 죽음, Cái chết, 암 말기, ung thư giai đoạn cuối, 돌연사, đột quỵ, 교통사고, tai nạn giao thông. 두려운 마음이 들지 않으세요? Khi mà nghe những cái từ như này thì mọi người không thấy sợ à? 내가 죽는다고 생각을 해보십시오. Hãy thử nghĩ xem là nếu như mình chết ạ 두려우실 거예요. thì chắc chắn là sẽ sợ ạ. 제가 자주 가는 분갓집이 있습니다. Có một cái quán bún cá mà thầy hay đi ăn. 분갓집 주인 아주머니와 대화를 나눴어요. Và thầy thì đã nói chuyện với chị chủ quán. 저희 사장님, 죽음에 대해 생각해 보셨어요? Chị chủ quán ơi, chị đã từng nghĩ đến cái chết bao giờ chưa? 그거 생각해서 뭐예요? Mà nghĩ đến cái đó thì để làm gì ạ? 무서워요. Em sợ lắm. 그래도 생각해 보셔야죠. Nhưng mà dẫu vậy thì cũng nên nghĩ về cái chết một lần chứ ạ? 우리 일이잖아요. Bởi vì cái chết này chính là câu chuyện của chúng ta mà đúng không ạ? 우리가 겪을 일입니다. Và đó là cái chuyện mà chúng ta phải trải qua. 여러분, 말기 암 환자들이 알고 싶은 게 있습니다. Thưa mọi người, có một cái điều mà những bệnh nhân mắc bệnh ung thư giai đoạn cuối muốn biết ạ. 말기 암 환자들은요, 뭘 하고 싶다고 하지 않아요. Chứ những bệnh nhân bị mắc bệnh ung thư giai đoạn cuối thì họ không phải là họ muốn làm cái gì đó đâu ạ. 알고 싶다고 해요. Mà họ nói rằng họ muốn biết cái điều gì đó ạ. 정말 죽음 이후에 어떤 세계가 있는 것인가? Họ muốn biết rằng là thực sự sau khi chết có thế giới sau khi chết hay không. 정말 죽음이 끝인가 아닌가? Rồi thực sự chết có phải là hết hay không? 정말 내가 죽으면 어떻게 될 것인가? Rồi nếu như mình chết thì sẽ ra sao? 이것이 말기암 환자들이 갖는 의문입니다. Đấy là những cái thắc mắc mà những bệnh nhân bị mắc bệnh ung thư giai đoạn cuối muốn 여러분, biết ạ. 우리도 죽어가고 있잖아요. Thì mọi người, chẳng phải chúng ta cũng đang dần chết mòn hay sao ạ? 우리는 죽음에 하루하루 가까워지고 있습니다. Mỗi ngày qua đi là chúng ta đang gần đến cái chết hơn ạ. 생각하고 답을 알아봐야 돼요. Thế nên chúng ta cần phải suy nghĩ và tìm câu trả lời ạ. 하나님께서 이 문제에 대한 답을 우리에게 알려주십니다. Và Đức Chúa Trời sẽ cho chúng ta biết được câu trả lời cho vấn đề này ạ. 너희는 여호와의 책을 자세히 읽어보라. Hãy tìm trong sách Đức Giê-hô-va và đọc ạ. 잘 들어보셔야 돼요. Mọi người phải nghe thật kỹ nha. 자, 그런데 이 성경을 배울 때에 반드시 먼저 알아야 될 게 있습니다. Tuy nhiên trước khi mà học sách Kinh Thánh thì có một điều mà chúng ta cần phải biết trước ạ.
베드로후서 1장 20절입니다. Sách Ephesos 2 đoạn 1 câu 20 ạ. 먼저 알 것은 Trước hết anh em phải hiểu rằng ạ. 여러분 베트남어를 배울 때요 반드시 먼저 알아야 될 게 있습니다. Thưa mọi người, trước khi mà chúng ta học tiếng Việt ạ thì có một điều mà chúng ta phải biết trước ạ. 성조입니다. Đó là dấu ạ. 아무리 단어를 많이 알아도요 성조를 모르면 베트남 분들이 알아듣지를 못하세요. Cho dù mình có biết nhiều từ vựng đến đâu đi chăng nữa, nhưng nếu như mình không có biết dấu á, thì mình có nói như thế nào chăng nữa thì người Việt cũng không thể hiểu được ạ. 신짜오 해야 됩니다. Thầy nói là xin chào. 근데 만약에 제가 신짜오 하면 어떻게 될까요? Nhưng mà nếu như mà giả sử mà thầy nói là xin cháo thì sao ạ? 짜오는 죽이에요. Cháo là cháo đúng không ạ? 신짜오? Xin cháo. 신짜오? Xin cháo. 여러분 들으면요 아마 베트남 분들이 저 친구가 배가 고픈가 생각하실 거예요. Nếu như mà người Việt mà cứ liên tục nghe thấy nói là xin cháo như thế vậy thì chắc chắn sẽ nghĩ rằng chắc là cái cậu này bị đói hay sao ấy. 베트남어 배울 때는요 반드시 성조를 먼저 알아야 돼요. Khi mà học tiếng Việt thì trước hết là phải biết dấu trước ạ. 성경을 배울 때 반드시 먼저 알아야 될 게 있어요. Và cũng có một cái điều mà chúng ta trước hết cần phải biết trước khi mà học sách Kinh Thánh ạ. 먼저 할 것은 Trước hết anh em phải hiểu rằng 성경의 모든 예언은 사사로이 풀 것이 아니니 예언은 언제든지 사람의 뜻으로 된 것이 아니오. không có lời tiên tri nào trong Kinh Thánh được giải thích theo ý riêng của một người nào. 성경에는 사람의 뜻이 기록된 게 아닙니다. Sách Kinh Thánh không phải là ghi chép bởi cái suy nghĩ và ý nghĩ riêng của con người đâu nhé. 사람의 계획이 기록된 것도 Rồi 아닙니다. cũng không phải là ghi chép cái kế hoạch riêng của con người ạ. 사람이 하나님께 받아 말한 것입니다. Mà là người ta được Đức Thánh Linh cảm thúc nói ra từ Đức Chúa Trời ạ. 하나님의 말씀하신 것을 사람은요 그대로 받아 적었어요. Lời này ý muốn nói rằng con người chỉ nhận lại cái lời mà Đức Chúa Trời đã phán, nghe rồi ghi chép lại mà thôi ạ. 마치 태자매님이 제 말을 그대로 통역하는 것 같습니다. Giống như cái việc là người Chiêm The bây giờ đang thông dịch lại y nguyên lời mà thầy đã nói ạ. 저 예쁘죠? Mình đẹp đúng không? 저 아름답지 않습니까? Trông mình không xinh đẹp à? 오해하지 마세요. Mọi người đừng hiểu lầm nhá. 태자매님이 자기 스스로 한 말이 아니에요. Không phải là đây là lời mà em tự nói đâu ạ. 제가 방금 그렇게 말했어요. Mà vừa giờ thầy đã nói như thế vậy ạ. 그대로 통역한 거예요. Chỉ là thông dịch lại y nguyên như thế mà thôi à. 성경은 사람들이 하나님의 말씀을 받아 적은 거예요. Và sách Kinh Thánh cũng như vậy, là con người chỉ nhận lại cái lời phán từ Đức Chúa Trời rồi ghi lại mà thôi ạ. 이 성경은요 66권의 책이 한 권으로 모아져 있는 거예요. Cái quyển sách Kinh Thánh này thì được tuyển tập 66 sách ở trong này. 그 중에 한 권을 소개해 드릴게요. Và thầy sẽ giới thiệu cho mọi người một sách ở trong đó. 여호와께서 죄송합니다. Xin lỗi nhé. 여호와께로서 말씀이 예레미야에게 임하여 가라사대 임하여 이르시니라. Đây là lời của Đức Giê-hô-va phán với Giê-rê-mi ạ. 여호와 하나님께서요 예레미야라는 사람에게 말씀하셨어요. Tức là Đức Chúa Trời, Đức Giê-hô-va này đã phán với một người tên là Giê-rê-mi ạ, như thế này ạ. 내가 내게 이른 말을 기록하라. Hãy chép mọi lời ta đã phán với con vào một cuộn sách. 그게 예레미야 성경이에요. Đấy chính là cái sách Giê-rê-mi ạ. 예레미야 성경은 예레미야의 말이에요, 하나님 말이에요. Thế thì sách Giê-rê-mi này là sách là lời của Giê-rê-mi hay là lời của Đức Chúa Trời ạ? 누구 말씀입니까? Là lời của ai ạ? 네, 하나님 말씀이에요. Là lời của Đức Chúa Trời ạ. 그러니까 먼저 이걸 알아야 돼요. Trước hết là chúng ta phải biết điều này đã. 성경을 배울 때 반드시 먼저 알아야 될 것. Điều cần biết trước khi học Kinh Thánh ạ. 성경은 사람들이 하나님께 받아 말아 기록한 것이다. Kinh Thánh là cuốn sách do con người nhận từ Đức Chúa Trời và ghi chép lại ạ. 이해되셨죠? Mọi người hiểu chưa ạ? 아직 안 되셨어요? Vẫn chưa hiểu ạ? 네. 크게 대답해 주시면 저는 더 힘이 납니다. Nếu mọi người đáp lại thật lớn ạ, thì thầy sẽ càng có sức để giảng tiếp ạ. 이해되셨죠? Mọi người hiểu chưa ạ? 네. 성경의 역사를 간단하게 살펴볼게요. Và chúng ta sẽ cùng tìm hiểu đơn giản về cái lịch sử của sách Kinh Thánh này nhé. 올해가 2025년입니다. Năm nay là năm 2025. 왜 2025년이라고 할까요? Tại sao lại gọi năm nay là năm 2025 ạ? 왜 우리는 올해를 2025년이라고 할까요? Tại sao chúng ta lại gọi năm nay là năm 2025 ạ? 예. 예수님이라고 하신 분이 이 땅에 태어나신 지 2025년째 되는 해예요, 올해가. Tức là năm 2025 có ý nghĩa là năm mà Đức Chúa Giêsu đã được sinh ra ở trên thế giới này được 2025 năm. 예수님이 이 땅에 오신 해를 기원이라고 합니다. Cái năm mà Đức Chúa Giêsu đến trên thế giới này thì được gọi là công nguyên ạ. 예수님이 오시기 전을 기원 전, 예수님이 오신 후를 기원 후라고 합니다.
Thế nên trước cái thời điểm mà Đức Chúa Giêsu đến thì người ta sẽ gọi là trước công nguyên, và sau khi Đức Chúa Giêsu đến thì gọi là sau công nguyên ạ. 과연 예수님이 누구시길래? Rốt cuộc vậy thì Đức Chúa Giêsu này là ai? 그분이 오신 연도를 기점으로 역사가 전과 후로 나뉠까요? Mà lịch sử con người của chúng ta lại lấy năm Đức Chúa Giêsu đó đến trên thế giới này để làm cái mốc và chia thành trước khi Chúa đến và sau khi Chúa đến như thế vậy ạ. 그분은 하나님의 아들이십니다. Đức Chúa Giêsu đó chính là con trai của Đức Chúa Trời ạ. 인류 역사의 주인공이세요. Và Ngài chính là nhân vật chính của lịch sử nhân loại. 여러분, 여러분들이 예수님을 통한 하나님의 사랑을 깨달으시면요. Và khi mọi người nhận biết ra được tình yêu thương của Đức Chúa Trời thông qua Đức Chúa Giêsu, 내 인생에도 기원 전과 기원 후가 생깁니다. thì cuộc đời của chúng ta cũng sẽ được chia thành trước công nguyên và sau công nguyên ạ. 기원 후가 생겨요. Sẽ có sau công nguyên đấy ạ. 인생이 달라집니다. Nghĩa là gì? Nghĩa là cuộc đời của chúng ta sẽ được thay đổi ạ. 진정한 행복을 알게 됩니다. Và chúng ta sẽ biết được cái niềm hạnh phúc đích thực là gì. 만족을 알게 됩니다. Và cũng biết được cái niềm sự thỏa mãn thực sự là gì ạ. 소망이 생깁니다. Và cũng có được cái niềm hy vọng ạ. 없어지지 않는 소망이요. Đó là niềm hy vọng không bao giờ biến mất ạ. 자, 그런데 이 성경은 언제부터 기록이 됐냐면요. Nhưng mà sách Kinh Thánh này đã được bắt đầu ghi chép từ khi nào ạ? 기원전 1500년부터 기록이 됐어요. Nó được ghi chép vào năm 1500 trước công nguyên ạ. 지금으로부터 몇 년 전이에요? Là cách đây bao nhiêu năm ạ? 정확하십니다. Chính xác ạ. 3500년 전부터 기록이 됐어요. Sách Kinh Thánh đã được ghi chép cách đây hơn 3.500 năm trước rồi. 100년의 기록이 끝났습니다. Và đến năm 100 sau công nguyên thì nó đã được hoàn thành xong. 1600년 동안 기록이 됐어요. Nó đã được ghi chép trong vòng 1.600 năm ạ. 당연히 한 명이 기록하지 않았겠죠? Hiển nhiên là không phải là do một người ghi chép rồi đúng không ạ? 1600년 동안 사는 사람은 없습니다. Chứ bởi vì không có một người nào mà sống trong suốt 1.600 năm được ạ. 40명의 기자가 성경을 기록했어요. Đã có 40 ký giả đã ghi chép lại sách Kinh Thánh ạ. 근데 놀라운 거는요. Và một cái điều đáng kinh ngạc là gì ạ? 성경 첫 번째 권을 쓴 사람이 모세란 사람인데 Cái người mà viết cái sách đầu tiên ở trong quyển sách Kinh Thánh này chính là Môi-se, 기원전 1500년에 썼습니다. đã viết vào năm 1500 trước công nguyên ạ. 성경의 마지막 책 요한계시록은요. AD 100년에 기록이 됐어요. Và cái sách cuối của sách Kinh Thánh này được ghi chép vào năm 100 sau công nguyên ạ. 모세와 요한은 서로 만난 적이 없어요. Giăng là cái người ghi cái cuốn sách cuối ở trong sách Kinh Thánh này. Môi-se và Giăng thì chưa bao giờ gặp nhau. 근데 놀라운 것은 Nhưng một điều đáng kinh ngạc là gì ạ? 그들이 쓴 걸 하나로 모아보니까요. Đó là khi mà người ta tuyển tập lại những cái sách mà do họ đã ghi chép 내용이 하나로 통해요. thì nội dung của nó đều thống nhất ạ. 왜냐하면 Tại vì sao ạ? 하나님의 말씀하신 것을 그들은 적었거든요. Tại vì họ chỉ nghe lại y nguyên lời của Chúa đã phán rồi ghi chép lại mà thôi ạ. 기적입니다. Đây là một phép màu đấy ạ. 이렇게 오래전에 기록된 책이에요. Sách Kinh Thánh là một cuốn sách đã được ghi chép cách đây lâu đời như thế vậy. 아직 감흥이 없으신 것 같아요. Trông mọi người như kiểu có vẻ là chưa cảm thấy ngạc nhiên lắm. 여러분, 베트남의 첫 국가가 어떤 나라죠? Thưa mọi người, đất nước đầu tiên của Việt Nam mình là đất nước nào ạ? 맞습니다. Đúng rồi ạ. 발랑을 세운 분이 흥붕왕이에요. Nhà nước Văn Lang là do vua Hùng xây dựng ạ, thành lập ạ. 흥붕왕이 반란국을 세웠을 때가 기원전 700년입니다. Và cái thời mà vua Hùng đã lập nên nhà nước Văn Lang đó là khoảng năm 700 trước công nguyên ạ. 그러니까 반란국이 세워지기 전에 벌써요. 한 800년 전에 성경이 기록된 거예요. Tức là gì ạ? Tức là cái sách Kinh Thánh đã được ghi chép trước khi nhà nước Văn Lang này được thành lập vào 800 năm trước đó ạ. 하이바증 아시죠? Mọi người biết Hai Bà Trưng chưa ạ? 언니가 증짝, 동생이 증리입니다. Chị là Trưng Chắc, em là Trưng Nhi ạ. 이분들이 중국에 대항했을 때가요. 40년에서 43년입니다. Và hai vị này đã khởi nghĩa chống lại quân Trung Quốc vào khoảng năm 40 đến năm 43 지금으로부터 sau công nguyên ạ. 1900년 전이에요. Tức là cách đây khoảng 1900 năm trước ạ. 이렇게 오래된 책인데요. Sách Kinh Thánh là một cuốn sách lâu đời như thế vậy. 박물관에 있는 게 아닙니다. Nhưng mà không phải nó nằm ở trong viện bảo tàng đâu ạ. 지금도 수많은 사람들에게 판매가 되고 있고 읽히고 있습니다. Mà hiện tại sách Kinh Thánh này đang được bán cho rất là nhiều người và cũng được rất là nhiều người. 지금도 많은 사람들이 성경을 통해서 인생이 바뀌고 있습니다. Và ngay cả bây giờ cũng có rất nhiều người thông qua sách Kinh Thánh này mà cuộc đời của họ được thay đổi ạ. 기적이에요. Đây là một kỳ tích đấy ạ. 네, 교과서 내용입니다. Đây là nội dung được ghi chép ở trong sách giáo khoa. 빨간색 부분만 읽어주세요. Công lịch lấy năm 1 là năm tương truyền Chúa Giêsu.
ra đời làm năm đầu tiên của công nguyên. 예, 예수님이 이 땅에 오신 그 해를 기원이라고 한다. Tức là gọi cái năm mà Đức Chúa Giêsu đến trên thế giới này 이렇게, là công nguyên đấy ạ. 이렇게 오래된 책이 지금도 우리 각자의 방에 있습니다. Nhưng mà cái sách Kinh Thánh á, lâu đời như thế này rồi, ngay cả bây giờ cũng đang được để ở trong phòng của từng người chúng ta. 제가 꽝린에 갔을 때 박물관에 가본 적이 있어요. Cái lúc mà thầy đi Quảng Ninh á, thì thầy đã đến á, thăm viện bảo tàng ở Quảng Ninh ạ. 거기에 이런 고문서가 보관이 돼 있었습니다. Và thầy đến đó thì thấy là có một cái tờ được bảo quản như thế này, tờ báo, 소식, tờ 그죠? tin tức ạ. 이게 1955년도에 발행된 소식이에요. Đây là một cái tờ tin tức đã được phát hành vào năm 1955 ạ. 근데 박물관에 있어요. Nhưng mà nó lại đang nằm ở trong viện bảo tàng ạ. 그 당시에는 굉장히 중요한 가치가 있었을 겁니다. Và có lẽ là cái tờ tin tức này là một cái tờ có giá trị vào cái thời điểm đó. 지금은요. Nhưng bây giờ thì sao ạ? 예, 그냥 박물관에 보관되고 있어요. Bây giờ thì nó chỉ được bảo quản ở trong viện bảo tàng thôi. 현재를 살아가는 우리에게 그다지 큰 도움이 되지 않습니다. Nó không có giúp ích gì mấy cho chúng ta là những người đang sống ở thời hiện đại này ạ. 성경은 그렇지 않아요. Mà sách Kinh Thánh thì không như thế ạ. 그러기 성경은요, 내용이 단 한 번도 바뀐 적이 없어요. Và nội dung của sách Kinh Thánh thì chưa bao giờ thay đổi một lần ạ. 왜 이런 말씀을 드리냐면요. Tại sao thầy lại chia sẻ cái điều này ạ? 성경이 너무나 정확하거든요. Bởi vì sách Kinh Thánh á, thì rất là chính xác ạ. 그러니까 사람들이 의심을 하는 거예요. Thế nên người ta mới bắt đầu đặt ra những cái nghi vấn ạ. 누가 나중에 후대에 고치지 않았을까? Có phải là do sau này ai người thế hệ sau đã sửa lại nội dung của nó hay không? 그게 아니라는 게 밝혀졌어요. Nhưng mà cái điều đó là không phải, và điều này đã được phát hiện ra rồi ạ. 여러분, 성경은요, 사본이 많습니다. Thưa mọi người, sách Kinh Thánh này thì có rất nhiều bản sao ạ. 복사기가 없을 때 사람들이요, 다 하나씩 받아 이렇게 보고 적은 거예요. Và cái thời mà chưa có máy in á, thì người ta lúc đó là phải viết tay lại để sao chép ạ. 신약 성경 같은 경우는 약 7만 권의 사본이 있습니다. Về cái sách Kinh Thánh Tân Ước thì có tầm khoảng 70.000 bản sao ạ. 그 옛날에 기록된 사본을 발견을 해서 지금 성경과 비교 대조를 해보니까요. Và khi mà người ta phát hiện ra những cái bản sao ngày xưa cũ đó, rồi so sánh nội dung của nó với cái nội dung hiện tại của sách Kinh Thánh bây giờ, 지금 성경과 내용이 완전히 똑같아요. thì nội dung của nó hoàn toàn giống hệt với cái nội dung của sách Kinh Thánh hiện tại ạ. 정말 오래된 사본, 가장 오래된 사본이요, 한국에서 전시된 적이 있습니다. Và một cái bản sao của sách Kinh Thánh lâu đời nhất đã từng du hành đến Hàn Quốc ạ. 뉴스에도 나왔는데 같이 Và 보겠습니다. người ta đã đưa lên trên tin thời sự như thế này, chúng ta cùng xem nhé. Bản gốc của quần bản sao biển chết cuốn kinh cổ nhất còn tồn tại lần đầu tiên đã được ra mắt ở Hàn Quốc. Phóng viên Moon Ho-choi đưa tin. Đây là sách Esai trong quần bản sao biển chết, là Kinh Thánh Cựu Ước được viết tay trên giấy gia cừ cách đây 2.000 năm trước. Sự đến của đấng Messiah đã được tiên tri trong cuốn Kinh Thánh được phát hiện cách đây 60 năm trước trên nền của một ngôi nhà gần biển chết do một giáo phái Do Thái giáo xây dựng. Nơi đây chính là nơi tái hiện lại 4 hang động ở Qumran, nơi phát hiện ra quần bản sao biển chết. Và đây chính là cái chuông nơi quần bản sao biển chết được phát hiện. Việc phát hiện ra bản sao biển chết được coi là kỳ quan của thế kỷ 20, đánh dấu một cột mốc quan trọng trong lịch sử Kinh Thánh. Có thể nói đây là một phát hiện đã bác bỏ hoàn toàn giả thuyết trước đây cho rằng Kinh Thánh Cựu Ước đã được viết sau công nguyên. Bản gốc của quần bản sao biển chết mà Israel và Jordan coi là báu vật này đã có chuyến đi đầu tiên đến Hàn Quốc. 이 오래된 성경이 나라의 보물이에요. 이스라엘의 보물이에요. Cái cuốn bản sao cũ lâu đời của sách Kinh Thánh này là bảo vật của Israel đấy ạ. 아까 들으셨어요? 이 사본이 종이에 적혀 있었어요? 양피지에 적혀 있었어요? Nãy mọi người đã nghe thấy chưa ạ? Là sách cái nội dung của cái bản sao Kinh Thánh này được ghi chép ở trên giấy hay là trên gia cừ ạ? 왜 양피지에 적혀 있을까요? Tại sao lại được viết ở trên gia cừ ạ? 종이가 쌉니까? 양피지가 쌉니까? Giấy đắt hơn hay là gia cừ đắt hơn ạ? 종이가 싸요. Giấy rẻ hơn hay là gia cừ rẻ hơn ạ? Giấy rẻ hơn đúng không ạ? 근데 왜 양피지에 기록이 돼 있을까요? Nhưng mà tại sao lại ghi trên gia cừ ạ? 이때는 종이가 없었어요. Đó là bởi vì vào thời điểm đó thì chưa có giấy ạ. 종이는요, 2세기에 비로소 발명이 됩니다. Giấy thì chỉ phải đến thế kỷ thứ 2 sau công nguyên thì bắt đầu người ta mới phát minh ra giấy ạ. 그러니까 종이가 발명되기 훨씬 전에 양피지에 기록이 된 거예요. Thế là trước khi mà giấy được phát minh ra thì sách Kinh Thánh đã được ghi chép ở trên gia cừ rất là lâu trước đó rồi ạ. 그 기록된 내용과 지금의 성경의 내용을 비교해 보니까요,
변한 게 하나도 없어요. Và khi mà người ta so sánh cái nội dung của cái sách bản sao được viết trên gia cừu đó với cái nội dung của sách Kinh Thánh hiện tại như bây giờ thì không có một cái sự khác biệt gì hết ạ. 그리고 하나님께서도 이 성경의 내용에 더하거나 빼지 말라고 하셨습니다. Và Đức Chúa Trời cũng đã nói rằng không được thêm hay bớt những cái nội dung ở trong sách Kinh Thánh ạ. 성경 가장 마지막 책 가장 마지막 부분이에요. Đây là cái phần cuối của cái sách cuối cùng của sách Kinh Thánh này. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc nhé. Tôi khẳng định với tất cả những người nghe lời tiên tri trong sách này rằng nếu ai thêm gì vào những lời này thì Đức Chúa Trời sẽ thêm cho người ấy những tai họa đã ghi trong sách này. 누구든지 이것들 외에 내용을 더하면 그 사람은 하나님의 재앙을 받을 것이다. Nếu ai thêm gì vào những lời này thì Đức Chúa Trời sẽ thêm cho những người ấy những tai họa. 이 책의 내용에서 제하면 그 사람은 천국에 못 갈 것이다. Còn nếu như mà bớt cái điều gì ở trong sách Kinh Thánh này thì phần thưởng của người đấy sẽ bị cất đi ạ. 계약서는요, 양쪽이 사인하면 더 이상 손을 댈 수가 없습니다. 계약서는 양쪽이 사인을 하면 고칠 수가 없어요. Ở trong một cái bản hợp đồng á, nếu như mà cả hai đều đã ký tên rồi á thì sẽ không thể nào mà sửa đổi được ạ. 하나님이 서명하신 거예요. Và đây cũng chính giống như là cái chữ ký của Đức Chúa Trời vậy ạ. 고치면 안 된다. Không có được sửa đổi ạ. 성경의 내용은 단 한 번도 바뀌지 않았어요. Nội dung của sách Kinh Thánh chưa bao giờ bị thay đổi ạ. 자, 하나님은 눈에 보이지 않으십니다. Và Đức Chúa Trời thì chúng ta không thể nhìn thấy được bằng mắt ạ. 그런데 하나님의 만드신 창조물들을 통해서 그분의 실력과 능력을 알 수 Nhưng 있어요. mà thông qua những cái tạo vật do Đức Chúa Trời đã sáng tạo ra thì chúng ta có thể biết được cái quyền năng và bàn tay khéo léo của Ngài ạ. 읽어주세요. Những gì về Đức Chúa Trời mà mắt trần không thấy được, tức là quyền năng đời đời và thần tính của Ngài, thì ngay từ buổi sáng thế người ta đã nhận thức rõ ràng khi quan sát các tạo vật của Ngài, cho nên họ không thể bào chữa được. 하나님은 보이지 않습니다. Đức Chúa Trời thì chúng ta không thể nhìn thấy được ạ. 그런데 보이지 않는 그분의 능력이 그분이 만드신 창조물에 나타나 있어요. Nhưng mà cái quyền năng và thần tính của Ngài được bày tỏ thông qua những cái tạo vật mà Chúa đã sáng tạo ra. 자연을 보면 너무 신기하지 않으십니까? Khi mọi người nhìn vào thiên nhiên, mọi người không thấy rất thần kỳ ạ? 자연을 보면 너무 아름답지 않으세요? Khi mà mọi người nhìn vào thiên nhiên, mọi người không thấy rất là đẹp đẽ sao ạ? 만물을 보면요, Khi mà nhìn vào muôn vật 야, 진짜 이 만물을 창조하신 분이 계시구나 알 수 있습니다. thì chúng ta có thể tự biết được rằng thực sự là có Đức Chúa Trời là đấng đã sáng tạo ra muôn vật này. 호치민 주석도요, 창조주가 있다라고 했습니다. Kể cả là Chủ tịch Hồ Chí Minh, Bác Hồ cũng đã nói rằng có đấng tạo hóa. 자, 독립선언서의 일부입니다. Đây là một phần ở trong cái bản tuyên ngôn độc lập ạ. 네모 안에 알맞은 말이 무엇인지 맞춰보세요. Hãy đoán xem là cái từ thích hợp điền vào chỗ trống là gì nhé. 호치민 주석의 목소리를 직접 들어보세요. Chúng ta trực tiếp nghe giọng của Bác Hồ nhé. Hỡi đồng bào cả nước, tất cả mọi người đều sinh ra có quyền bình đẳng, tạo hóa cho họ những quyền không ai có thể xâm phạm được. 자, 네모 안에 들어갈 말은 Từ thích hợp điền vào chỗ trống là 맞습니다. đúng rồi ạ. 조물주입니다. Đó là đấng tạo hóa đấy ạ. 여기 그대로 있는 그대로 해석을 하면요, Nếu như mà cứ phân tích theo ý nguyên cái chữ mà mình đọc được ấy, 만들다라는 건데, thì đây là động từ tạo ra đúng không ạ? 근데 여긴 동사가 들어갈 수 없습니다. Nhưng mà ở đây không thể nào mà đầu câu mà lại là động từ được ạ. 명사여야 돼요. Nó phải là danh từ đúng không ạ? 왜냐하면 우리에게 뺏을 수 없는 권리를 주신 분이니까요. Tại vì là đấng cho họ những quyền không ai có thể xâm phạm được mà đúng không ạ? 창조주예요. Đấy chính là đấng tạo hóa. 이 그림을 보면 생각나는 수고가 있으실 거예요. Có lẽ là khi nhìn vào bức tranh này thì mọi người nhớ đến một câu tục ngữ đấy ạ. 무엇입니까? 아주 정확해요. Rất chính xác ạ. 과일을 먹으면서 이 과일이 심겨주신 분을 기억해야 된다. Tức là khi mà ăn cái quả này thì phải nhớ đến cái người đã trồng ra cái cây đó ạ. 그렇죠? Đúng không ạ? 더 중요한 게 있습니다. Nhưng mà có điều còn quan trọng hơn ạ. 과일을 먹으면서 누가 만드셨는지 우리는 생각해야 돼요. Tức là khi mà chúng ta ăn quả này thì chúng ta phải nhớ xem là ai là đấng đã sáng tạo ra cái cây đó ạ. 맛있는 밥상입니다. Đây là một cái bàn ăn rất thịnh soạn ạ. 먹고 싶으시죠? Mọi người muốn ăn đúng không ạ? 근데 여기 있는 재료들은요, Nhưng mà tất cả những cái nguyên liệu ở trong những cái món ăn này, 우리가 요리는 하지만 mặc dù là do chúng ta nấu lên, 우리가 만들어낼 수는 없는 거예요. nhưng mà đó là những cái nguyên liệu mà chúng ta không thể nào mà tự làm ra được ạ. 음식의 재료들은 우리가 만들 수 없는 거예요. Những cái nguyên liệu để nấu nên món ăn đó chúng ta không thể làm ra được ạ. 음식과 기쁨으로 너희 마음을 만족해 하셨느니라. Thực phẩm dư dật khiến lòng anh em tràn ngập niềm vui.
여러분, 음식의 재료들이 만들어지기 위해서는요, 반드시 하나님의 도움이 필요합니다. Thưa mọi người, để có thể làm ra được những cái nguyên liệu để mọi người nấu ăn được thì nhất định phải có cái sự giúp đỡ của Chúa ạ. 자, 우리가 생선은 어디에서 잡아옵니까? Thường thì mọi người thường thì chúng ta hay bắt cá ở đâu ạ? 바다예요. Ở biển đúng không ạ? 근데 바다는 우리 조상이 만든 게 아니에요. Nhưng mà biển thì không phải là do tổ tiên của chúng ta làm ra đâu ạ. 바다 밑에 그 환경도요, 우리 조상들이 가꾼 게 아니에요. Rồi cái môi trường ở dưới đáy biển cũng không phải là do tổ tiên của chúng ta gây dựng lên đâu ạ. 예, 하나님 만드신 겁니다. Mà là do Đức Chúa Trời đã sáng tạo ra đấy ạ. 식물을 심으려면 Nếu như mà gieo hạt, 땅이 필요합니다. nếu như muốn gieo hạt trồng cấy thì cần phải có đất đúng không ạ? 땅도 우리 조상들이 만든 게 아니에요. Và cái đất này cũng không phải là do tổ tiên của chúng ta làm ra. 심으려면 씨가 필요합니다. Nếu như mà muốn trồng cấy thì cần phải có hạt giống đúng không ạ? 씨는 우리가 만들 수 있습니까? 없습니까? Nhưng mà hạt giống thì chúng ta có thể làm ra được không ạ? 우리가 절대 못 만들어요. Chúng ta tuyệt đối không thể làm ra được ạ. 그리고 식물이 자라려면 태양이 있어야 돼요. Và để cho cây nó có thể phát triển được thì cần phải có mặt trời ạ. 태양도 우리 조상들이 만든 게 아니에요. Và mặt trời cũng không phải là do tổ tiên của chúng ta làm ra. 그리고 식물이 자라려면 비가 와야 됩니다. Và để có thể cho cây nó lớn lên được thì cần phải có mưa rơi xuống ạ. 비도 우리 조상들이 만든 게 아니에요. Mưa cũng không phải là do tổ tiên của chúng ta làm ra. 저절로 되는 건 없습니다. Không có cái thứ nào mà ngẫu nhiên được tạo ra. 이 방에도 저절로 만들어진 건 아무것도 Và 없어요. ở trong căn phòng này cũng không có bất cứ một cái đồ đạc nào tự dưng ngẫu nhiên được làm ra. 우리가 이 식물들을 먹고 있는데요. Chúng ta thì đang ăn quả của những cái cây này. 하나님의 도우심이 없으면 우리는 먹을 수가 없어요. Nếu như không có sự giúp đỡ của Đức Chúa Trời thì chúng ta không thể ăn được nó đâu ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc nhé ạ. Biển thuộc về Ngài vì chính Ngài đã dựng nên nó, còn đất khô do tay Ngài nắn nên. 바다가 그의 것이라 하나님의 것이라 바다를 그가 하나님께서 만드셨고 Biển thuộc về Ngài và chính Chúa đã dựng nên biển đó ạ. 하나님이 큰 물고기와 물에서 번성하여 움직이는 모든 생물을 그 종류대로 창조하시니 하나님의 보시기에 좋았더라. Đức Chúa Trời sáng tạo các loài cá khổng lồ, mọi loài động vật thủy sinh, tùy theo loại mà sinh sôi nảy nở trong nước. Đức Chúa Trời thấy điều đó là tốt đẹp. 예, 하나님의 바다를 만드셨어요. Đức Chúa Trời đã sáng tạo ra biển ạ. 그리고 뭔가를 만든 분은요, 그것에 대해서 아주 자세하게 알고 있습니다. Và đấng mà đã làm ra một cái gì đó thì đấng đó là cái người biết rõ nhất về cái mình đã làm ra đúng không ạ? 하나님께서 바다를 만드셨다고 우리에게 가르쳐 주십니다. Và Đức Chúa Trời cũng dạy cho chúng ta biết được rằng Ngài đã sáng tạo ra biển ạ. 그래서 바다에 대해 설명해 주세요. Thế nên là Ngài đã giải thích cho chúng ta về biển như thế nào ạ? 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc nhé. Cá biển cùng sinh vật bơi lội theo lối dưới biển. 해로, Ở đây có nói là theo lối đúng không ạ? 예, 바다 밑에 물이 흐르는 그 길, 그 해류, 해로라고 해요. Tức là cái lối chảy của dòng chảy ở dưới biển đó, nó chảy đó thì được gọi là lối dưới biển ạ. 지금 바다 밑으로요, 이렇게 물들이 흐르고 있습니다. 이런 방향으로. Bây giờ thì ở bên dưới đáy biển thì nước nó chảy theo cái dòng chảy như thế này ạ. 이 해류를 잘 알아야 돼요. Thì chúng ta cần phải biết rõ được cái lối biển này. 이 해류를 잘 이용하면 이렇게 물이 흐르고 있잖아요. 그러면 배가 이쪽으로 가면 더 빨리 쉽게 갈 수 있는 거예요. Nếu như mà đi theo cái lối biển này á thì nước nó chảy theo cái lối đó mà. Thế nếu như mà tàu mà đi theo cái lối đó thì sẽ đi rất là nhanh ạ. 물이 이쪽으로 가고 있는데 배가 이쪽으로 가면요, 절대 빨리 못 가는 겁니다. Nếu như mà nước đang chảy từ trên xuống dưới như thế này nhưng mà tàu lại đi ngược lại dòng chảy của nó thì tàu sẽ tuyệt đối không thể nào mà đi nhanh được ạ. 그러니까 이 해류를 잘 이용할 때에 Thế nên khi mà sử dụng tốt cái lối biển này ạ 예, 배도 더 쉽게 움직일 수 있는 거예요. thì con tàu cũng có thể dễ dàng di chuyển nhanh được ạ. 이 해류를 움직였던 사례가 성경에 나옵니다. Và cái sự kiện mà đã khiến cho cái lối biển này được hình thành nên đã được ghi chép ở trong sách Kinh Thánh đấy. 후람이라고 하는 사람이요, Có một vị vua Hiram 이 솔로몬에게 바닷길을 아는 종들을 보냈어요. thì đã sai các thủy thủ giành đường biển. 바닷길이라고 했습니다. Ở đây có nói là đường biển đúng không ạ? 왜 바닷길을 아는 사람을 솔로몬에게 보냈냐면요, Tại sao vua Hiram này lại sai các thủy thủ giành đường biển này đến cho vua Salomon ạ? 이 사람들은 금을 캐서 배에 실어서 솔로몬에 갖다 주려는 계획이 있거든요. Đó là bởi vì họ đang có một cái kế hoạch là sẽ chở vàng ở trên thuyền để đem đến tặng cho vua Salomon ạ. 금을 싣고 가는데 배가 위험하면 안 되잖아요. Mà tàu chở vàng mà tàu gặp phải nguy hiểm thì không được đúng không ạ? 그러니까 바닷길을 아는 사람을 그 배에 같이 실어서 보낸 거예요. Thế nên là sai những cái thủy thủ mà giành cái đường biển đó đi trên con tàu đó để đi ạ.
해로를 알아야 됩니다. Tức là phải biết rõ lối biển, đường biển là như thế nào ạ? 여러분 이 영화 보신 적 있으세요? Mọi người đã từng đã từng xem cái bộ phim này bao giờ chưa ạ? 이분은 한국에서 정말 유명한 장군입니다. Đây là một cái vị tướng rất nổi tiếng ở Hàn Quốc ạ. 동전에도 이분의 얼굴이 새겨져 있어요. Và trên cái đồng tiền xu á, cũng có khắc hình ảnh của vị này ạ. 그런데 이분이 배 13척을 가지고 일본의 130척을 이겼습니다. Và vị này thì đã dẫn 13 con tàu của mình nhưng mà đã đánh thắng được 30 tàu chiến của Nhật Bản ạ. 이게 역사적 기록이에요. Và cái điều này đã được ghi chép lại ở trong lịch sử trong lịch sử thế ạ. 이분도 해류를 이용했어요. Vị tướng này cũng đã tận dụng cái đường lối của biển ạ, đường của biển ạ. 시편은 지금으로부터 3,000년 전 기록입니다. Sách Thi Thiên đã được ghi chép cách đây hơn 3.000 năm trước ạ. 3,000년 전 성경에 해로가 기록이 돼 있어요. Trong sách Kinh Thánh được ghi chép cách đây 3.000 năm trước mà lại nói về lối biển, đường biển đấy ạ. 우리 인류가 해로를 언제 처음 알았냐면요. Và con người của chúng ta thì lần đầu tiên phát hiện ra lối biển, đường biển là khi nào ạ? 이 해로를 처음 발견하신 분이 바로 이분입니다. Cái người mà đã phát hiện ra lối biển, đường biển đó chính là vị này ạ. 마오리라고 하는 분이에요. Đó, ông là Maori ạ. 이분이 병실에 누워 있었습니다. 병실에 누워 있었어요. Lúc đó thì vị này nằm ở trên giường bệnh ạ. 아들이 성경책을 읽어줬어요. Và con trai của ông đã đọc Kinh Thánh cho ông nghe. 그 읽어준 내용 중에 시편 8편 8절이 있었습니다. Và trong cái nội dung Kinh Thánh mà con trai đọc cho ông nghe thì có câu trong sách Thi Thiên đoạn 8 câu 8. 이분이 이 말씀을 듣고 생각을 했어요. Và khi mà vị này nghe cái câu Kinh Thánh này thì đã nghĩ như thế này. 하나님께서 바다에 길이 있다고 하시면 정말 있을 거야. Nếu như Đức Chúa Trời nói rằng có lối dưới biển, có đường biển thì chắc chắn là sẽ có đường biển. 병이 나은 이후에 이분은 해로를 조사했습니다. Và sau khi mà vị này khỏi bệnh xong á thì ông ta đã bắt đầu đi điều tra đường biển, lối biển gọi là hải lưu đấy. 그리고 바다 밑에 이런 해로가 있다는 것을 처음으로 우리에게 알려주셨어요. Và lần đầu tiên ông chính là người đầu tiên đã cho loài người chúng ta biết được rằng biển có hải lưu, có đường biển đấy ạ. 1860년입니다. Và vào năm 1860 đấy ạ. 100년도 안 됐어요. Tức là cách đây chưa được 100 năm ạ. 성경은요. Nhưng mà sách Kinh Thánh thì sao ạ? 3000년 전에 해로에 대해서 말씀해 주십니다. Trong sách Kinh Thánh cách đây hơn 3.000 năm trước, Chúa đã nói trước cho chúng ta biết về hải lưu, về lối biển rồi ạ. 여러분 성경은요. 종교 경전이 아니에요. Thưa mọi người, sách Kinh Thánh này không phải là sách tôn giáo đâu ạ, sách kinh của tôn giáo đâu ạ. 창조주 하나님의 말씀이에요. Mà đây chính là lời của đấng sáng tạo. 이분의 동상에 이런 글이 있습니다. Và ở trên cái bức tượng của vị này thì người ta có khắc như thế này ạ. 읽어주세요. Ông là người phát hiện ra lối biển, là thiên tài đầu tiên tìm ra quy luật đó từ đại dương và biển. Những người đi biển của mọi thời đại đi về trên biển sẽ nghĩ về ông mỗi khi họ xem bản đồ biển. Đặc biệt người ta đã làm sáng tỏ rằng chính Thi Thiên đoạn 8 câu 8 và đoạn 107 câu 23 và câu 24 cùng truyền đạo đoạn 1 câu 7 trong Kinh Thánh đã đem lại cảm hứng cho ông ạ. 해로의 발견자인 그 Ông là người phát hiện ra lối biển ạ. 약 100년 전에요. Cách đây 100 năm trước ạ. 해로를 만드신 분은 하나님이십니다. Còn đấng đã làm ra lối biển chính là Đức Chúa Trời ạ. 자, 바다는요. 하나님이 우리에게 만들어 주신 거예요. Biển là do Đức Chúa Trời đã làm ra cho chúng ta. 그리고 지구는요. Rồi trái đất ạ. 지구에 대한 설명도 있습니다. Ở trong sách Kinh Thánh cũng có giải thích về trái đất ạ. 땅이 지구가 변화하여 진흙에 인친 것 같고 Trái đất xoay tròn như con dấu in trên đất sét ạ. 인이라고 하는 것은 도장입니다. In ở đây là con dấu để in đúng không ạ? 여러분 도장은 어떻게 칩니까? Mọi người con dấu thì đóng như thế nào ạ? 자, 한번 해보세요. 도장을 어떻게 치죠? Thường thì chúng ta đóng dấu như thế nào ạ? Mọi người thử làm đi ạ. 근데 땅이 이렇게 변화하고 있대요. Nhưng mà trong sách Kinh Thánh này nói rằng trái đất thì biến hóa như thế vậy ạ. 이상하죠? Kỳ lạ đúng không ạ? 근데 이 말씀을 이해하려면요. Nhưng mà để chúng ta có thể hiểu được câu Kinh Thánh này, 3500년 말씀입니다. đây là câu Kinh Thánh cách đây 3.000 năm trước ạ. 3500년 전 도장을 알아야 돼요. Đây là câu Kinh Thánh cách đây 3.500 năm trước và chúng ta cần phải biết được con dấu cách đây 3.500 năm trước là con dấu gì ạ? 3500년 전 도장은요. 굴렸습니다. Con dấu cách đây 3.500 năm trước là người ta phải lăn tròn ạ. 지구가 도는 것처럼요. Giống như trái đất quay tròn đấy ạ. 이렇게요. Như thế này ạ. Đây là con dấu hình trụ được làm bằng đá. Khi thương mại dần dần trở nên sôi động hơn thì khái niệm hợp đồng cũng bắt đầu xuất hiện. Con dấu trụ này
vậy làm chuyển bằng đất sét để dùng làm chữ ký của bảng hợp đồng hoặc làm dấu niêm phong của giao dịch. 자, 3,500년 전 도장은 어떻게 찍었어요? Con dấu cách đây 3.500 năm trước là người ta đóng như thế nào ạ? 이렇게요. Lăn tròn như thế này đúng không ạ? 굴렸어요. Nên là phải cuộn, nó phải xoay tròn đấy ạ. 지구가 도장을 찍는 것 같다고 하셨습니다. Và trong sách Kinh Thánh thì Chúa có miêu tả rằng trái đất thì như xoay tròn, trái đất xoay tròn như con dấu in trên đất sét đúng không ạ? 지구가 돌고 있다는 것을 3,500년 전 성경에 미리 기록이 하신 거예요. Tức là trong sách Kinh Thánh cách đây 3.500 năm trước là Chúa đã ghi chép trước rằng trái đất xoay tròn đấy ạ. 예, 이렇게요. Như thế này ạ. 그리고 지구의 모양, 옛날 사람들은 지구 모양을 어떻게 생각했을까요? Rồi hình dạng của trái đất ạ, người ngày xưa nghĩ cái hình dạng của trái đất như thế nào ạ? 그리스 사람들은 이렇게 생각했습니다. Những người Hy Lạp ạ thì họ nghĩ hình dạng trái đất thì như thế này. 아주 힘이 센 사람이요, 지구를 이렇게 받치고 있다고 생각을 했어요. Họ đang nghĩ rằng có một cái người rất là khỏe mạnh đã nâng cái trái đất lên như thế, đỡ cái trái đất như thế vậy. 과학자들이요. Đấy là nhà khoa học nghĩ thế ạ. 이집트는요, Rồi người Ai Cập thì sao ạ? 이 신이에요, 이게. Đây là thần ạ. 이 신이 밤에 해를 먹어요. Thần này ạ thì ban ngày 밤에 태양을 먹어요. ban đêm thì ăn mặt trời ạ. 그리고 새벽에 태양을 뱉어내요. Xong rồi buổi sáng thì nhả mặt trời ra. 그렇게 생각을 했어요. Họ đang nghĩ như thế vậy đấy ạ. 과학자들이요. Đây là nhà khoa học nghĩ như thế đấy ạ. 인도는요, Rồi Ấn Độ thì sao? 지구를 이렇게 생각했어요. Ấn Độ thì người ta nghĩ hình dạng trái đất như thế này. 가장 밑에 뱀이 있고, Ở bên cuối cùng, ở dưới cùng là có con rắn. 뱀 위에 거북이, Bên trên con rắn thì có con rùa. 거북이 위에 코끼리, Bên trên con rùa thì có những con voi. 죄송합니다. 코끼리 위에 지구. Rồi bên trên những con voi là có trái đất ạ. 마음이 급했어요, 지금. Bây giờ là thầy đang rất vội ạ. 코북이라고 했어요, 제가 지금. Bây giờ thầy bảo là gì nhỉ? Thầy nói lộn 코끼리 đấy. 위에 지구입니다. 코끼리 위에. Tức là bên trên con voi thì có trái đất ạ. 코끼리가 지구를 이렇게 지고 있는 거예요. Tức là con voi thì nó đang cõng trái đất như thế vậy. 너무 힘드니까요, 다리가 후들거릴 수 있잖아요. Bởi vì rất là mệt nên là chân nó có thể bị run đúng không ạ? 그걸 지진이라고 생각했어요. Và con người ta thì nghĩ rằng là lúc mà con voi nó bị run chân thì đấy là động đất xảy ra. 과학자들이요. Đấy là những nhà khoa học ngày xưa nghĩ như thế đấy ạ. 근데 3,500년 전 성경에는요, Nhưng mà trong sách Kinh Thánh cách đây 3.500 năm trước, 같이 읽겠습니다. chúng ta cùng đọc nhé. Chúa treo trái đất lơ lửng trong không gian. 하나님은 땅을, 지구를 공간에 다시며. Chúa treo trái đất lơ lửng ở trong không gian. 3,500년 전 사람들이 절대 생각할 수 없는 개념입니다. Đây là một cái khái niệm mà cách đây 3.500 năm trước người ta tuyệt đối không thể nào mà nghĩ tới được ạ. 우리 시대는 상식이죠. Nhưng mà vào thời đại của chúng ta thì cái điều này nó thành thường thức rồi đúng không ạ? 우주선 타고 나가서 지구를 봤거든요. Bởi vì loài người đã bay con tàu tàu vũ trụ ra bên ngoài vũ trụ. Xong rồi đã thấy được cái hình dạng của trái đất rồi ạ. 자, 우리 잘합시다. 네. 자, 땅을 공간에 다시며요. Trái đất thì treo lơ lửng ở trong không gian ạ. 1925년도에 베트남 성경이 가장 처음 번역된 해가 1925년이에요. Sách Kinh Thánh tiếng Việt được dịch ra tiếng Việt lần đầu tiên vào năm 1925 ạ. 이때는 아직 우리 사람들이요, 우주선을 타보지 않았을 때예요. Cái thời điểm đó là cái thời điểm mà loài người chúng ta chưa đi tàu vũ trụ ạ. 여기에도 욥기 성경에 보면 Ở trong 아까 그 sách 말씀입니다. Kinh Thánh Gióp đoạn 26 ở đây là cái câu Kinh Thánh lúc nãy đấy ạ. 하나님께서 지구를 공중에 매달아 두셨다. Chúa treo trái đất trong khoảng không ạ. 마치 인공위성에서 보고 있는 것처럼 성경에 기록이 돼 있어요. Sách Kinh Thánh đang ghi chép lại và miêu tả lại trái đất giống như là đứng ở trên con tàu vũ trụ rồi nhìn xuống cái hình ảnh trái đất như thế vậy ạ. 지구를 만드신 하나님만 하실 수 있는 말씀이에요. Đây là lời mà chỉ có Đức Chúa Trời là đấng đã sáng tạo ra vũ trụ mới có thể viết được như thế ạ. 땅에 식물을 심습니다. Người ta gieo trồng ở trên đất ạ. 땅도 하나님이 우리에게 만들어 주신 거예요. Và đất cũng là Đức Chúa Trời làm ra cho con người chúng ta. 그리고 이 지구는 Và trái đất này ạ 태양 주위를 돌고 있습니다. thì quay quanh mặt trời ạ. 정확한 궤도를 돌아요. Và quay quanh mặt trời với cái quỹ đạo chính xác ạ. 스스로 돌면서 태양 주위를 돌아요. Tức là trái đất tự xoay quanh mình rồi lại còn quay quanh mặt trời nữa. 스스로 도는 시간이 24시간. Cái thời gian mà trái đất tự xoay quanh mình là 24 tiếng. 태양을 도는 시간이 1년입니다.
Rồi cái thời gian mà trái đất quay quanh mặt trời là 1 năm ạ. 그런데 지구가 도는 궤도도 일정합니다. Nhưng mà cái quỹ đạo để trái đất quay quanh mặt trời thì luôn ổn định ạ. 아주 적합합니다. Và rất là thích hợp ạ. 지구가 지금보다 태양에 더 가까워지면요, Nếu như mà trái đất mà quay với quỹ đạo gần với mặt trời hơn so với bây giờ 우린 더워 죽어요. thì chúng ta sẽ chết vì nóng ạ. 지금보다 지구가 태양과 멀어지면 Rồi nếu như mà trái đất mà quay quanh mặt trời cách xa hơn bây giờ ạ 우린 추워 죽습니다. thì chúng ta sẽ chết vì lạnh ạ. 정확하게 이 궤도만 돌고 있어요. Trái đất chỉ quay quanh cái quỹ đạo chính xác như thế này ạ. 하나님께서 낮과 밤을 만드셨고 사계절을 만드신 거예요. Đức Chúa Trời đã làm ra ban ngày và ban đêm và đã làm ra 4 mùa ạ. 여러분, 궤도를 가지고 돌고 있다라는 것은 절대 저절로 될 수가 없습니다. Thưa mọi người, cái việc mà quay trên một cái quỹ đạo nhất định như thế vậy thì tuyệt đối không thể nào mà tự nhiên làm được như thế ạ. 질서가 있다는 것은 그 질서를 만드신 분이 있다라는 거예요. Có trật tự thì điều đó có nghĩa là có người đã làm ra trật tự đó, đúng không ạ? 여기 보시면 차가 일렬로, 오토바이가 일렬로 세워져 있습니다. Chúng ta nhìn vào đây chúng ta thấy được rằng ạ, xe ô tô thì đậu theo từng hàng, từng lối, rồi xe máy cũng đậu theo từng hàng, đúng không ạ? 이건 저절로 될 수 없어요. Cái này thì không thể nào mà tự nhiên được như thế vậy ạ. 운전하시는 분들이 딱 질서대로 이대로 딱 주차를 한 거예요. Đó là do những người đi những cái xe này là họ đã đỗ xe một cách theo trật tự như thế vậy ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc nhé. Con biết ai ấn định kích thước địa cầu và ai giăng dây đo trái đất? 여러분은 아십니까? Mọi người có biết không ạ? 누가 지구와 태양의 그 거리를 정하셨는지, Ai đã ấn định cái khoảng cách giữa trái đất và mặt trời như 그 thế vậy? 크기를 누가 정하셨는지, Rồi cái kích thước của nó là do ai đã ấn định ạ? 준승, 길이를 재는 도구예요. Rồi ai giăng cái dây đo cho nó ạ? 누가 태양과 지구 사이를 그렇게 적합하게 그 거리를 띄워 놓으셨는지 아십니까? Mọi người có biết được rằng ai là người mà đã đặt để trái đất và mặt trời ở một cái quỹ đạo và một cái khoảng cách nhất định thích hợp như thế vậy không ạ? 하나님이십니다. Đó chính là Đức Chúa Trời đấy ạ. 그리고 씨가 있어야 됩니다. 우리가 열매를 먹으려면 씨가 있어야 돼요. Rồi để chúng ta có thể ăn hoa quả được thì cần phải có hạt giống ạ. 씨는 우리가 만들 수 없습니다. Hạt giống thì chúng ta không thể làm ra được ạ. 읽어주세요. Đức Chúa Trời lại phán: này, ta sẽ ban cho các con mọi thứ cỏ kết hạt mọc khắp mặt đất, cùng mọi loài cây ra trái có hạt, đó sẽ là thức ăn cho các con. 씨 맺는 채소와 씨 맺는 열매를 하나님이 주신 거예요. Mọi thứ cỏ kết hạt cũng như là mọi loài cây ra trái có hạt đều là do Đức Chúa Trời ban cho đấy ạ. 그리고 우리는 그 나온 열매를 먹고 씨를 심어서 또 수확해서 먹고 이렇게 하는 겁니다. Và chúng ta thì chỉ hái quả đó ăn, rồi lại gieo cái hạt của quả đó xuống, rồi lại trồng cấy lên thôi ạ. 하나님이 만드신 만물을 보면요 정말 신기해요. Khi mà chúng ta nhìn vào muôn vật do Chúa đã sáng tạo ra thì chúng ta sẽ thấy rất là thần kỳ ạ. 과일의 여왕 망고스틴입니다. Đây là vua của các loại hoa quả, đúng không ạ? Gọi là 한국인들이 가장 좋아하는 과일 중에 하나예요. quả măng cột ạ. Và đây là một cái loại quả mà người Hàn Quốc rất thích ạ. 제가 하이퐁에서 이 말씀을 드렸더니요. Lúc mà thầy ở dưới Hải Phòng ra giảng thì thầy có nói như thế này. 그 다음에 말씀 듣던 분이 이걸 사오셨어요. Thì ngay ngày hôm sau là có một người đến nghe bài giảng ở dưới Hải Phòng đã mua luôn quả măng cột này tặng thầy. 제가 사달라고 말씀드리는 거 아닙니다. Nhưng mà không phải là thầy nói là để cho người đó mua tặng thầy. 자, 망고스틴을 보면 Khi mà chúng ta nhìn vào quả măng cột 이게 껍질인데요. thì ở vỏ của nó 여기 안에 껍질을 보면 안에 알맹이가 몇 개인지 알 수 있어요. có cái cánh ở bên trên, đúng không ạ? Nếu như mà biết cái cánh ở bên trên này thì sẽ biết được ở bên trong quả này có bao nhiêu múi ạ? 하나, 둘, 셋, 넷, 다섯, 여섯, 일곱. 7개죠? Có 7 múi, đúng không ạ? 하나, 둘, 셋, 넷, 다섯, 여섯, 7개입니다. Ở bên trên cái vỏ của nó thì cái núm đó thì nó có 7 cánh ạ. Thế là nó có 7 múi bên trong. 네. 나중에 드시기 전에 해보세요. Sau này mọi người ăn cái quả măng cụt này mọi người thử đếm mà xem ạ. 껍질에 4개면 알맹이가 4개입니다. Nếu như ở bên ngoài vỏ mà là 4 cánh á, thì ở bên trong này sẽ là 4 múi. 예외가 없어요. Không có ngoại lệ ạ. 이런 거예요. Như thế này ạ. 우리가 신발을 사러 가면요. Khi mà chúng ta đi mua giày thể thao ạ, 신발이 박스 안에 있습니다. thì giày thì nó sẽ để ở trong hộp, đúng không ạ? 박스에 33이면 안에는 33짜리 신발이 들어있어요. Và nếu như mà ở bên ngoài cái vỏ hộp mà ghi là cỡ giày 40 ấy, thì ở bên trong sẽ là cỡ 40, đúng không ạ? 맞습니까? Đúng không ạ? 사람이 그렇게 넣은 거예요. Đó là do con người ta đã thiết kế và bỏ vào như thế vậy. 하나님께서 저것도 만들어 주신 거예요. Và Đức Chúa Trời cũng đã làm ra cái hoa quả kia đấy ạ. 이 꽃은 어떤 꽃인가요? Hoa này là hoa gì ạ?
10시꽃입니다. Hoa 10 giờ ạ. 채송화를 베트남에서는 10시꽃이라 그래요. Hoa 10 giờ ạ. 왜 10시꽃입니까? Tại sao lại gọi là hoa 10 giờ ạ? 10시에 꽃이 펴요. Bởi vì vào 10 giờ nó sẽ nở ạ. 밤에 피지 않습니다. Nó không có nở vào buổi tối đâu ạ. 반드시 10시 정도에 펴요. Nhất định vào lúc 10 giờ nó mới nở ạ. 우연이 아니에요. Đây không phải là ngẫu nhiên ạ, 설계된 거예요. mà nó đã được thiết kế như vậy. 설계됐다라는 건 설계자가 계신 거예요. Đã được thiết kế như vậy thì điều đó có nghĩa là đã có đấng thiết kế ra nó đúng không ạ? 하나님이십니다. Đó chính là Đức Chúa Trời đấy ạ. 이건 무슨 꽃이에요? Đây là hoa gì ạ? 우유꽃이에요. Đó là hoa sữa ạ. 우유꽃의 향기는 언제 진하게 납니까? Khi nào thì hoa sữa nó sẽ nở cái mùi nồng nặc nhất, nó sẽ tỏa cái mùi nồng nặc nhất ạ? 가을 저녁이에요. Vào buổi đêm ở mùa thu đúng không ạ? 언제요? Khi nào ạ? 가을 저녁이에요. Đó là đêm mùa thu ạ. 신기해요. Rất là thần kỳ ạ. 가을 저녁에만 진한 향을 뿜습니다. Chỉ đến mùa thu vào buổi đêm đó thì nó mới tỏa ra cái mùi hương nồng nặc nhất ạ. 그렇게 설계가 된 거예요. Tại vì nó đã được thiết kế như thế vậy ạ. 무슨 꽃이에요? Đây là hoa gì ạ? 예, 작약꽃입니다. Hoa phượng ạ. 언제 핍니까? Khi nào nó nở ạ? 여름방학 될 때쯤 펴요. Thường thì đến tầm kỳ nghỉ hè bắt đầu nó nở đúng không ạ? 그러니까 베트남 학생들은 이거 보면 아 이제 여름방학이 되구나 생각을 합니다. Thế nên các em học sinh Việt Nam khi mà thấy hoa phượng nở thì biết rằng sắp được nghỉ hè ạ. 왜 여름에만 피죠? Tại sao nó chỉ nở vào mỗi mùa hè ạ? 봄이 아니고요. Không phải là mùa xuân, 가을이 아니고요. cũng không phải là mùa thu, 겨울이 아니고요. cũng không phải là mùa đông. 여름에 피도록 설계가 됐어요. Nó đã được thiết kế để nở vào mùa hè rồi ạ. 설계가 됐다는 것은 설계자가 계시다라는 겁니다. Được thiết kế thì đó có nghĩa là đã có đấng đã sáng tạo, đã thiết kế ra nó ạ. 시도 하나님이 주신 거예요. Hạt giống cũng là do Đức Chúa Trời ban 같이 cho. 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc câu này. Ngài khiến cỏ xanh mọc lên cho gia súc, rau củ phát triển để cho người con ăn và đất sinh ra thực phẩm. 너무 감사한 말씀이에요. Đây là một cái lời Kinh Thánh thực sự rất đáng để cảm tạ đúng không ạ? 왜냐하면 Tại sao? 가축이 먹는 풀이 따로 있고요. Tại vì sẽ có cái cỏ xanh riêng mà dành cho gia súc ăn ạ. 사람이 먹는 채소가 따로 있습니다. Rồi có rau củ riêng để dành cho con người ăn đúng không ạ? 만약에 가축들이 우리 사람이 먹는 고구마나 망고를 먹는다면요. Giả sử như nếu như mà gia súc động vật á, mà nó lại ăn khoai lang hay là ăn xoài mà con người chúng ta ăn thì sao ạ? 우리는 가축들과 전쟁을 해야 합니다. Thì chúng ta phải chiến đấu với cả gia súc động vật ạ. 경계 근무를 서야 돼요. Nên là phải 네, 경계를 딱 근무를 서야 돼요. 동물들이 못 오게. tức là phải xây hàng rào để chống cho gia súc động vật không có vào được ạ. 자고 있을 때 동물들이 와서 먹으면 안 되잖아요. Bởi vì nếu như trong lúc mình đang ngủ mà súc vật động vật nó đến nó ăn hết mất thì không được đúng không ạ? 소가 자기도 망고 먹고 싶다고 나무 들이박으면서 망고 떨어뜨려서 먹으면 안 되잖아요. Nếu như mà con bò nó muốn ăn cái quả xoài đó, nó lấy cái đầu sừng của nó húc vào cái cây để cho quả rụng xuống rồi nó ăn thì không được đúng không ạ? 근데 안 그래요. Nhưng mà con bò nó không có như vậy ạ. 동물들이 먹는 풀이 있습니다. Có cỏ riêng dành cho động vật gia súc ăn ạ. 사람이 먹는 채소는 손대지 않아요. Và nó không thèm đụng đến rau củ mà con người ăn ạ. 하나님이 그렇게 분류해 주신 거예요. Đó là do Đức Chúa Trời đã phân ly ra như thế vậy đấy ạ. 그리고 또 식물이 자라려면 반드시 태양이 있어야 됩니다. Và để cho thực vật có thể lớn lên được thì nhất định phải có mặt trời ạ. 그 태양도 어떤지 우리에게 하나님이 설명을 해주세요. Và Đức Chúa Trời cũng đã giải thích cho chúng ta biết là mặt trời đó như thế nào ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc nhé. Trên bầu trời Ngài đã dựng trại cho mặt trời khác nào tân lang ra khỏi phòng, vui mừng chạy đua như một dũng sĩ. 자, 하나님께서 đức 태양을 만드셨어요. Đã làm ra mặt trời. 태양의 신이 아니라 하나님이 그 태양을 만드셨어요. Không phải là thần mặt trời đâu ạ, mặt trời này chỉ đơn thuần là do Đức Chúa Trời đã tạo ra 자, thôi. 그런데 태양을 이렇게 설명해 주십니다. Và Chúa thì giải thích về mặt trời như thế này ạ. 태양은 그 방에서 나오는 신랑 같고, Mặt trời giống như một tân lang chạy ra khỏi phòng ạ. 자, 신랑이 방에 있습니다. Ví dụ như kiểu là tân lang đang ngồi ở trong phòng chờ 신부가 이쪽으로 온다는 소리를 들었어요. và nghe được tiếng của cô dâu đang bước từ phía này đến. 그럼 신랑이 어떻게 할까요? Thế thì tân lang sẽ làm gì ạ? 자, 결혼해 보신 분들, Những ai mà đã kết hôn rồi ạ, 결혼 전으로 우리가 한번 돌아가 봅시다. hãy thử nhớ lại cái lúc mà mình lấy vợ đi ạ, lấy chồng đi ạ. 신부가 온다는 소식 들으면 신랑은요 기뻐서 달려 나갈 겁니다. Khi mà nghe thấy tiếng của cô dâu đang bước đến thì chắc chắn là tân lang sẽ chạy ra bên ngoài đúng không ạ? 태양이 달리기를 기뻐하는 장사 같다. Mặt trời chạy đua như một dũng sĩ ạ. 달리기를 기뻐한대요, 태양이.
Trong sách Kinh Thánh, Chúa đang miêu tả rằng mặt trời chạy đua, vui mừng chạy đua. 장사는요 힘이 센 사람이에요. Và dũng sĩ là một người có sức mạnh rất là lớn đúng không ạ? 그러니까 지치지 않아요. Thế nên là không có bị đuối sức ạ. 이 말씀은요 태양이 지금 빨리 달려가고 있다는 거예요. Lời này ý muốn miêu tả rằng mặt trời đang chạy rất là nhanh ạ. 3000년 전 기록입니다. 시편은. Đây, sách Thi Thiên là sách đã được ghi chép cách đây hơn 3.000 năm trước ạ. 실제로 태양이 달려가고 있을까요? Vậy thì trên thực tế thực sự mặt trời nó có đang chạy không ạ? 베트남 뉴스에 나온 걸 Chúng 보겠습니다. ta xem cái thời sự Việt Nam nhé. Mặt trời, một ngôi sao lớn, trong lòng nó lớn lên nổi, giữa các hành tinh quay xung quanh, trong một vũ điệu chuyển động bất tận, với sự cân bằng của các quỹ đạo. 이대로 태양이 멈춰 있는 게 아니에요. Không phải là mặt trời đứng im như vậy đâu ạ. 실제로는 시간당 7만 킬로 속도로 달리고 있습니다. Mặt trời nó đang chạy trên thực tế với vận tốc là 70.000 km/h đấy ạ. 이렇게요. Như thế này ạ. 정말 태양이 방에서 나오는 신랑처럼 Thực sự là mặt trời giống như là tân lang chạy ra khỏi phòng để đón tân nương đúng không ạ? 달리기를 기뻐하는 용사처럼 지금 달리고 있습니다. Rồi mặt trời cũng đang thực sự là đang chạy, vui mừng chạy giống như là một dũng sĩ chạy đúng không ạ? 태양이 수천 년 동안 달리고 있어요. Mặt trời nó chạy trong suốt mấy nghìn năm qua rồi ạ. 이거는요 최근에 우리가 알게 된 사실입니다. Và đây là cái sự thật mà con người chúng ta chỉ mới gần đây biết được ạ. 하나님께서는 3000년 전에 기록된 성경에 태양이 움직이고 있다고 달리고 있다고 말씀하셨습니다. Nhưng mà trong sách Kinh Thánh cách đây hơn 3.000 năm trước, Đức Chúa Trời đã nói rằng mặt trời đang chạy ạ và mặt trời đang di chuyển ạ. 그리고 비가 와야 식물이 자라는 거예요. Rồi phải có mưa thì thực vật mới lớn lên được đúng không ạ? 여러분 신기하지 않으세요? Mọi người không thấy thần kỳ ạ? 홍강은요 중국에서 시작해서 하노이를 거쳐서 하이퐁을 지나서 동해로 흘러가고 있습니다. Cái dòng sông Hồng thì nó bắt nguồn từ bên Trung Quốc chảy qua Hải Phòng rồi chảy qua Hà Nội xong rồi mới đến Hải Phòng và đổ ra biển ạ. 지금 이 순간에도요. Ngay cả khoảnh khắc này nó cũng đang đổ ra biển như thế vậy. 다낭이나 한강이 있습니다. Ở Đà Nẵng thì có sông Hàn ạ. 한강이 지금도 동해로 흘러가고 있어요. Và bây giờ sông Hàn nó cũng đang đổ ra ngoài biển Đông ạ. 호치민에는요 사이공강이 있습니다. Và ở Hồ Chí Minh thì có sông Sài Gòn. 캄보디아에서 시작을 해서 베트남 남해로 흘러가고 있어요. Ở sông Sài Gòn đó thì có nguồn từ Campuchia và đổ về Việt Nam, miền Nam ạ. 베트남뿐만 아니라 세계 여러 나라의 강들이 많습니다. Không chỉ mỗi Việt Nam mà các đất nước ở trên thế giới này cũng có nhiều sông ạ. 지금도 흐르고 있어요. Và ngay cả bây giờ những cái dòng sông đó cũng đang chảy ạ. 우리가 자고 있을 때도 강물은 여전히 흐르고 있어요. Ngay cả lúc mà chúng ta ngủ thì dòng sông nó vẫn đang chảy ạ. 근데 바닷물이 넘치지 않아요. Mặc dù tất cả các sông đều đổ về biển nhưng mà biển không đầy ạ. 그 많은 강물들이 바다로 흘러가고 있는데요. 바다가 넘치지 않아요. Nhiều cái nước sông như thế vậy đều đổ về biển nhưng mà biển lại không có đầy ạ. 물의 순환 때문입니다. Đó là bởi vì có vòng tuần hoàn của nước ạ. 비가 만들어지는 원리예요. Đây chính là cái nguyên lý mưa được hình thành ạ. 바닷물, 강물들이 증발이 됩니다. Nước biển ạ thì bay hơi ạ. 지구의 70%가 바다예요. 70% ở trên trái đất là biển ạ. 많은 물들이 지금 증발이 되고 있어요. Và bây giờ rất là nhiều nước biển đang bay hơi ạ. 그게 응결이 됩니다. Và nó ngưng tụ lại. 비구름이 되죠? Nó ngưng tụ lại thành mây đúng không ạ? 그리고 그 구름이 우리 육지로 와서요. 우리 위에 흘러내리는 거예요, 비가. Và mây đó thì bay vào trong đất liền của chúng ta rồi tuôn mưa xuống ạ. 그리고 그 빗물이요. 다시 강을 따라서 바다로 흘러가는 거예요. Rồi cái nước mưa đó tuôn xuống dưới đất như vậy thì nó lại đổ về biển ạ. 이게 물의 순환이에요. Đây chính là cái vòng tuần hoàn của nước ạ. 이건 몇백 년 전에 과학자들이 발견한 거예요. Đây là cái sự thật mà cách đây mấy trăm năm trước các nhà khoa học đã phát hiện ra. 그런데 성경은요. Nhưng mà sách Kinh Thánh thì sao? 3,500년 전에 물의 순환에 대해서 아주 정확하게 묘사하고 있습니다. Cách đây 3.500 năm trước ở trong sách Kinh Thánh, Chúa đã miêu tả rất là chi tiết về cái vòng tuần hoàn của nước ạ. 보세요. Chúng ta cùng xem nhé. 하나님께서 물을 가늘게 이끌어 올리신다. Đức Chúa Trời gom các giọt nước lại ạ. 정수를 하시는 거예요. Rồi lọc ạ. 빗물은 짜지 않습니다.
Nước mưa thì không mặn đúng không ạ? 증발이 되면서 소금기가 분해되거든요. Vì khi mà nước biển bay hơi lên á thì nó nó đã được lọc ra rồi. 그리고 그것이 구름이 되고요. Rồi cái hơi nước đó nó ngưng tụ lại thành mưa 비가 돼서 우리에게 내리는 거예요. và mưa tuôn xuống chúng ta đúng không ạ? 물의 순환에 대한 말씀이에요. Đây chỉ là cái câu Kinh Thánh nói về vòng tuần hoàn của nước đấy ạ. 3,500년 전 기록입니다. Đây là cái sự ghi chép được ghi chép cách đây hơn 3.500 năm trước ạ. 바닷물이 증발이 된 게 구름이에요. Nước mưa bay hơi lên và tạo thành mây đúng không ạ? 지구의 70%가 바닷물입니다. 70% trên trái đất là biển ạ. 대부분의 구름은 바다에서 만들어져요. Và đa phần các đám mây đều được hình thành ở trên biển ạ. 근데 거기서 흐르는 게 아니라 그 많은 물을 담고 육지까지 와서 우리가 살고 있는 육지에 비가 내립니다. Nhưng mà không phải những đám mây đó nó tuôn mưa ở trên biển luôn mà nó bay vào trong đất liền rồi tuôn mưa xuống chúng ta. 그 구름에 얼마나 많은 비가 담아 있을까요? Và trong những cái đám mây đó nó chứa nhiều biết bao nhiêu cái lượng nước ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc nhé. Ngài gói nước trong các đám mây Ngài nhưng mây không vỡ ra vì nước ấy. 하나님께서 물을 구름에 싸십니다. Đức Chúa Trời đang gói nước trong những đám mây ạ. 근데 구름이 찢어지지 않아요. Nhưng mà đám mây thì không có bị vỡ ra. 여러분 이게 소방 헬기예요. Thưa mọi người, đây chính là cái máy bay trực thăng cứu hỏa đấy. 여기에 물이요 10,000리터가 실어집니다. Và ở trong cái máy bay trực thăng cứu hỏa này thì người ta chứa khoảng 10.000 lít nước ạ. 10,000리터면 20리터 그 정수 500개예요. 10.000 lít nước là tầm khoảng 500 cái bình nước hay 20 lít ạ. 엄청난 양이죠? Là một cái lượng nước rất là lớn đúng không ạ? 근데 물 뿌리면 몇 초 만에 쏟아져요? Nhưng mà nếu như mà tuôn nước, tưới nước ra như thế vậy thì mấy giây là xong ạ? 몇 초 안 돼요. Chưa mấy giây là đã tưới xong hết rồi đúng không ạ? 하노이에 비가 며칠 동안 옵니다. Nhưng mà ở Hà Nội thì mấy ngày có mưa ạ. 뿐만 아니라 북부 지역의 비가 며칠 동안 옵니다. Mà không chỉ như thế, ở vùng miền Bắc này ạ, thì mưa rơi xuống liền trong vòng mấy ngày. 그 많은 물이 구름에 담겨 있어요. Nhưng mà một cái lượng nước nhiều như thế vậy lại được chứa ở trong mây ạ. 근데 그게 바다에서 찢어지는 게 아니라 구름이 보관하고 와서 정확하게 육지에 내립니다. Nhưng mà cái lượng nước mưa lớn như vậy không phải là nó đổ luôn ở trên biển mà nó bay vào trong đất liền và tuôn xuống à. 비도 하나님이 만드신 거예요. Mưa cũng là do Đức Chúa Trời làm ra đấy ạ. 우리에게 설명해 주십니다. Và trong sách Kinh Thánh Chúa đã giải thích, miêu tả cho chúng ta. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc nhé. 너희는 눈을 높이 들어 누가 이 모든 것을 창조하였나 보라. 보셔야 돼요. Nên chúng ta phải nhìn xem ạ. 하나님의 도움이 없으면 우리는 음식을 먹을 수가 없어요. Nếu như không có sự giúp đỡ của Đức Chúa Trời thì chúng ta không có thức ăn để mà ăn. 하나님이 태양을 만들어 주셨습니다. Đức Chúa Trời đã sáng tạo ra mặt trời. 하나님이 비를 만들어 Và 주셨습니다. Đức Chúa Trời đã làm ra mưa cho chúng ta. 땅을 만들어 Và 주셨어요. Chúa cũng đã làm ra đất cho chúng ta. 씨를 주셨어요. Và Chúa cũng đã ban cho chúng ta hạt giống. 그래서 우리는 키워서 재배해서 수확해서 먹을 수 있는 거예요. Thế nên là chúng ta mới có thể gieo trồng nó, chăm sóc nó rồi thu được hái quả của nó và ăn ạ. 여러분 생각하셔야 합니다. Thế nên là mọi người cần phải suy nghĩ ạ. 여러분 보셔야 합니다. Và mọi người cũng cần phải nhìn ạ. 누가 이 모든 것을 창조하였나 보라. Hãy ngước mắt lên cao mà xem ai đã sáng tạo những vật này ạ. 집마다 지은 이가 있으니 만물을 지으신 이는 하나님이시니라. Thật vậy nhà nào cũng phải do một người nào đó xây dựng nên, nhưng Đức Chúa Trời là đấng đã tạo dựng muôn vật. 저절로 지어진 집은 한 채도 없어요. Không có một cái nhà nào mà tự dưng được xây nên đúng không ạ? 사람이 살기 좋게 설계가 되고 지어졌습니다. Tất cả các ngôi nhà đều được thiết kế và xây dựng nên để cho con người có thể ở thích hợp nhất ạ. 우리 사람들이 살기 좋게 이 만물이요 지어져 있어요. Và muôn vật này cũng đã được Chúa tạo ra để cho con người chúng ta có thể được ở thích hợp nhất ạ. 하나님이 우리에게 만들어 주신 거예요. Đức Chúa Trời đã tạo ra vì chúng ta đấy ạ. 그래서 아이를 위해서 엄마가 보행기, 기저귀, 우유병, 장난감 준비하는 것처럼요. Giống như người mẹ đã chuẩn bị cả xe đẩy rồi bình sữa và tã hay là đồ chơi cho đứa trẻ ở trong bụng. 아이는 태어나 보니까 자기에 필요한 게 이미 준비가 돼 있잖아요. Khi mà đứa trẻ được sinh ra thì tất cả những cái thứ cần thiết cho nó đều đã được chuẩn bị sẵn rồi. 우리가 태어나 보니까 우리가 먹고 살 수 있는 이런 시스템들이 이미 갖춰져 있었어요. Và khi mà chúng ta được sinh ra như vậy thì tất cả mọi cái hệ thống để chúng ta có thể sinh sống được ở trên trái đất này đều đã được làm sẵn, chuẩn bị sẵn cho chúng ta rồi. 그러면 자녀는요 엄마에게 감사해야 됩니다. Thế thì đứa trẻ phải biết ơn mẹ mình đúng không ạ? 여러분 하나님께 감사한 적 있으세요? Nhưng mà mọi người đã từng cảm ơn Đức Chúa Trời bao giờ chưa ạ?
하나님이 어떤 분이신지 알아보려고 한 적 있으세요? Và mọi người đã từng bao giờ đi tìm hiểu xem là Đức Chúa Trời đó là đấng như thế nào chưa ạ? 여러분 알아보셔야 돼요. Mọi người cần phải tìm hiểu ạ. 그분이 우리에게 이 만물을 만들어 주신 분이세요. Bởi vì Đức Chúa Trời đó chính là đấng đã sáng tạo ra vũ trụ và muôn vật này vì chúng ta đấy ạ. 조금 더 생각을 해보면요. Và chúng ta nghĩ thêm một chút nữa thôi ạ. 하나님께서는 동물도 만드셨습니다. Đức Chúa Trời cũng đã sáng tạo ra động vật ạ. 그래서 동물의 특성도 우리에게 알려주셔요. Và Chúa cũng cho chúng ta biết được cái đặc tính, đặc trưng của động vật ạ. 성경을 통해서요. Thông qua sách Kinh Thánh ạ. 물소이고요. Đây là con trâu 황소. và đây là bò. 사람들이 다 타 있죠. Người đều cưỡi được đúng không ạ? 우리는 물소와 황소를 가지고 농사를 짓습니다. Và chúng ta đem con trâu với con bò để đi cày cấy. 우리는 물소와 황소를 잡아먹기도 합니다. Rồi đôi khi chúng ta cũng giết trâu, giết bò để ăn thịt nó. 근데 들소는요. Nhưng mà bò rừng thì sao ạ? 훈련이 안 돼요. Không thể nào mà rèn luyện, huấn luyện nó được đúng không ạ? 사람이 훈련을 시켜서 농사를 지을 수가 없어요. Dù con người có muốn thuần hóa con bò rừng đi chăng nữa thì cũng không thể nào mà thuần hóa nó để mà lợi dụng nó mà trồng đi cày được ạ. 해볼 수 있는 분은 해보세요. Ai mà có thể thử làm được thì hãy thử làm mà xem ạ. 유명해질 겁니다. Nếu mà làm được, thuần hóa được con bò rừng thì sẽ nổi tiếng đấy ạ. 왜냐면 아예 안 되거든요. Bởi vì không thể nào mà thuần hóa được con bò rừng đâu ạ. 하나님께서 이 동물들을 만드신 하나님께서 들소를 만드신 하나님께서 이렇게 말씀하셨습니다. Và Đức Chúa Trời là đấng đã làm ra con bò rừng thì đã nói như thế này ạ. 읽어주세요. Bò rừng có chịu làm việc cho con hay chịu ngủ suốt đêm bên máng cỏ của con không? Con có thể lấy dây buộc nó vào luống cày. Nó có chịu kéo bừa cho con trong thung lũng không? Con có thể dựa vào sức vóc mạnh mẽ của nó mà giao việc lao nhọc cho nó không? 욥기 39장입니다. Ở đây là trong sách Gióp đoạn 39 ấy ạ. 우리가 황소나 물소를 가지고서는 일을 시켜요. Chúng ta thì đem theo con trâu, con bò để mà sai nó làm việc ạ. 그렇죠? Đúng không ạ? 들소는 일을 시킬 수가 없어요. Nhưng mà con bò rừng thì chúng ta tuyệt đối không thể nào mà sai nó làm việc giúp chúng ta được. 황소나 물소는 외양간으로 자기가 찾아서 자기 발로 걸어 들어갑니다. Con trâu với con bò thì nó tự tìm về chuồng và nằm ở bên máng cỏ của nó. 들소는 그렇게 가지 않아요. Nhưng mà con bò rừng thì không có như thế đâu ạ. 절대 가둘 수가 없어요. Nó chúng ta tuyệt đối không thể nào mà nhốt nó được ạ. 우리가 황소나 들소를 가지고서는 줄에 매서 밭을 갑니다. Chúng ta có thể buộc dây vào con trâu và con bò rồi lợi dụng nó để mà cày bừa. 들소는 그럴 수가 없어요. Nhưng mà con bò rừng thì không thể làm được như thế ạ. 황소나 들소에는 수레를 매달아서요 짐을 싣고 갑니다. Con bò với con trâu thì chúng ta có thể đeo cái cày lên trên nó rồi lợi dụng cái sức vóc của nó mà bắt nó cày bừa. 그 힘을 이용해서 우리가 물건을 싣고 가요. Chúng ta cũng lợi dụng cái sức của trâu và bò đó để mà chở đồ đạc các thứ. 들소는 안 돼요. Nhưng mà bò rừng thì không được ạ. 아무리 해도 안 돼요. Cho dù có thử làm đến đâu chăng nữa thì cũng không được ạ. 왜냐면 하나님께서 특성을 그렇게 부여하셨어요. Tại vì Đức Chúa Trời đã đặt để cái đặc tính của nó, của từng loài như thế vậy rồi ạ. 사자가 지금 무서워서 떨고 있습니다. Bây giờ con sư tử thì đang sợ mà phải leo lên trên cây như này ạ. 들소들이 무서워서요. Bởi vì sợ những con bò rừng ở bên dưới ạ. 황소, bò, 물소로는 우리가 trâu 농사를 지어요. thì chúng ta bắt nó đi cày được. 들소는 그게 안 돼요. Nhưng mà bò rừng thì không thể ạ. 하나님 말씀하셨어요. Đức Chúa Trời đã nói như này ạ. 하나님이 땅의 짐승을 그 종류대로, Đức Chúa Trời 육축을 그 종류대로 창조하셨다. Đức Chúa Trời tạo nên các loài thú rừng tùy theo loại và gia súc tùy theo loại. 짐승이라는 것은 사람이 길들일 수가 없는 동물들입니다. Thú rừng ở đây là chỉ những cái loài động vật mà thú dữ mà con người chúng ta không thể nào mà thuần hóa được ạ. 야생 동물들이에요. Đó là những cái loài động vật hoang dã đấy ạ. 육축은요, 소, 닭, 오리처럼 우리가 먹을 수 있고 쉽게 먹을 수 있고 우리가 기를 수 있는 거예요. Còn gia súc ví dụ gia súc như là bò, trâu rồi gà, vịt là những cái loài gia súc mà chúng ta có thể dễ dàng nuôi và ăn thịt của nó được ạ. 하나님께서 종류대로 만드셨어요. Đức Chúa Trời đã sáng tạo ra các loài động vật và gia súc tùy theo loại như thế vậy ạ. 시간이 되게 빨리 갑니다. Thời gian thực sự trôi qua rất là nhanh ạ. 한 가지 증거만 더 확인해 Chúng 볼게요. ta xem thêm một bằng chứng nữa thôi nhé. 하나님께서는 별들도 만드셨습니다. Đức Chúa Trời cũng đã làm ra các ngôi sao ạ. 그래서 별자리도 우리에게 알려주세요. Nên là Chúa cũng cho chúng ta biết được các ngôi sao như thế nào ạ. 이 차 아실까요? Mọi người có biết cái hãng xe này không ạ? 맞습니다. Đúng rồi 수바루라고 ạ. 합니다. Subaru ạ. 수바루가요 일본 말이에요. Subaru là tiếng Nhật Bản ạ. 묘성이에요.
Nó đem theo cái ý nghĩa là sao thất tinh ạ. 묘성은요, 눈으로 보면 6개에서 7개 정도 별이 보입니다. Cái sao thất tinh đó khi mà chúng ta nhìn bằng mắt và nhìn lên thì thấy nó sẽ tầm khoảng 6 đến 7 ngôi sao ạ. 그게 이 회사 로고예요, 여기. Và đấy chính là cái logo của hãng xe này ạ. 이게 묘성이에요. Đây chính là sao thất tinh đấy ạ. 근데 성경에 묘성에 대한 기록이 있습니다. Nhưng mà trong sách Kinh Thánh thì có cái ghi chép về cái ngôi sao thất tinh ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc nhá. 내가 có thể 묘성을 một trong 매어 sao 떨기 thất tinh 되게 thành không? 하겠느냐? 그러니까 하나님께서 묘성을요, 떨기별로 만드셨다는 거예요. Lời này ý muốn nói rằng là Đức Chúa Trời đã làm ra cái sao thất tinh đó là chòm sao ạ. 떨기라고 하는 것은 Chòm có nghĩa là gì ạ? 이런 거예요. Như thế này ạ. 멀리서 보면 꽃 한 송이 같은데 Nhìn từ xa thì trông có vẻ như là chỉ là một bông hoa thôi đúng không ạ? 가까이 가서 보면 여러 송이가 이렇게 하나로 뭉쳐 있습니다. Nhưng mà khi mà nhìn gần thì thấy rằng có rất là nhiều những cái bông hoa nhỏ khác nhau, nó tụm lại thành một chòm, thành một nhóm như vậy đúng không ạ? 포도도 멀리서 보면 그냥 과일 하나잖아요. Cái chùm nhỏ vậy khi mà chúng ta nhìn từ xa thì thấy là chỉ giống như một quả thôi đúng không ạ? 근데 가까이 가서 보면 여러 송이가 붙어 있습니다. 그게 떨기예요. Nhưng mà khi mà chúng ta đến gần chúng ta nhìn thấy rằng có rất là nhiều quả nho ở trên một cái chùm đó, đấy gọi là chòm ạ. 이게 묘성이에요. Đây là sao thất tinh ạ. 눈으로 보면 6개에서 7개예요. Nhìn bằng mắt thì nó trông chỉ như là 6 đến 7 ngôi sao thôi đúng không ạ? 근데 하나님께서는요, Nhưng mà Đức Chúa Trời đã nói gì ạ? 이 묘성이 떨기별이라고 하셨습니다. Đức Chúa Trời đã nói rằng những ngôi sao thất tinh này là những chòm sao ạ. 3,500년 전에요. Cách đây hơn 3.500 năm trước ạ. 몇십 년 전에 우주 망원경이 발명이 됐어요. Mấy chục năm trước thì con người chúng ta đã phát hiện ra được cái kính thiên văn ạ. 그래서 구글을 통해서 그 별을 확대해 볼 수가 있습니다. Và thông qua cái bản đồ Google Earth thì có thể phóng to được cái sao thất tinh này lên ạ. 자세히 보세요. Chúng ta hãy nhìn kỹ nha. 묘성을 확대해 보겠습니다. Thầy sẽ phóng to cái sao thất tinh này lên ạ. 떨기인지 아닌지 확인해 보세요. Mọi người hãy kiểm tra xem là nó một ngôi sao hay là nó một chòm sao nhé. 떨기예요. Là một chòm sao đúng không ạ? 떨기별이에요. Đó là một sao thất tinh là chòm sao đấy ạ. 눈으로 봐서 절대 알 수 없습니다. Nếu mà nhìn bằng mắt thì tuyệt đối không thể nào mà thấy được ạ. 3,500년 전 사람이 이 사실을 알 수가 없어요. Cái người mà sống cách đây 3.500 năm trước thì không thể nào biết được sự thật này ạ. 태초에 하나님이 천지를 창조하시니라. Ban đầu Đức Chúa Trời sáng tạo trời và đất ạ. 우리는 우주 만물을 만드신 그 하나님이 만드신 우주 만물 안에서 살고 있습니다. Hiện tại chúng ta đang sống ở trong muôn vật mà do Đức Chúa Trời là đấng đã sáng tạo ra vũ trụ và muôn vật này cho chúng ta. 이 다음 화면이 중요합니다. Và cái màn hình tiếp theo rất là quan trọng ạ. 수고 많으셨습니다. Cảm ơn mọi người đã vất vả nghe bài giảng ạ. 원래 이렇게 하고 좀 쉬었다가 이 다음 좀 배울 게 있는데요. 오늘 시간이 돼서 여기까지 하겠습니다. Theo như kế hoạch là giữa giờ là đến lúc này thì mọi người sẽ được nghỉ giải lao 5 phút đấy, nhưng mà tại vì thời gian này trôi qua nhanh quá, thế nên là bây giờ sẽ kết thúc ạ. 내일은 인류 역사를 주관하시는 하나님에 대해서 배울 거예요. Ngày mai chúng ta sẽ học về Đức Chúa Trời là đấng chủ quản lịch sử nhân loại ạ. 내일도 꼭 와서 들어보세요. Nên là ngày mai mọi người nhất định hãy đến đây để nghe nhé. 기도하고 Chúng ta 마치겠습니다. cùng cầu nguyện và kết thúc ạ. 우주 만물을 만드신 하나님 아버지 너무나 감사드립니다. Chúng con cảm tạ Đức Chúa Trời là đấng đã sáng tạo ra vũ trụ và muôn vàn vạn vật. 우주 만물을 창조해 주시고 저희가 이 땅에 살아갈 수 있도록 은혜를 베풀어 주신 것 감사드립니다. Chúa ơi, chúng con dâng lời cảm tạ Chúa vì Ngài đã sáng tạo ra vũ trụ và muôn vàn vạn vật này và để cho chúng con có thể được sống sót, sinh sống ở trên đất này. 저희가 그 하나님의 사랑을 깨달아 알 수 있도록 도와주시옵소서. Chúa ơi, nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ để chúng con có thể nhận biết ra tình yêu thương của Chúa. 여기 계신 모든 분들이 하나님 사랑을 깨닫고 진정한 행복 가운데 살아갈 수 있도록 자비를 베풀어 Chúa 주시옵소서. ơi, nguyện xin Chúa hãy ban ơn của Ngài cho tất cả mọi người ở đây, để mọi người ở đây khi mà lắng nghe lời của Chúa có thể đón nhận được nhận biết ra ân điển và tình yêu thương của Chúa. 저희를 언제나 사랑하시는 고마우신 예수님 이름으로 기도드렸습니다. Đức Chúa Giêsu là đấng lúc nào cũng yêu thương chúng con và chúng con thành tâm cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. Amen. 여기서 마치겠습니다. 조심 들어가십시오. Kết thúc ở đây ạ, mọi người về nhà cẩn thận ạ.